Chào các bạn, mình là Top Ngôn Tình đây. Trước khi xem video phiền các bạn dành ra 3 giây để ấn like video và đăng ký kênh để mình có thêm động lực ra nhiều video chất lượng hơn nữa nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ. Tại sân bay Nam Ninh, một cô gái hốt hoảng chạy khắp nơi, gấp gáp nói, làm phiền mọi người nhường đường với. Cô gái đó chính là Mục Ninh Khê. Hôm nay là ngày đầu tiên cô quay lại Nam Ninh, thấy Mục Ninh Khê hốt hoảng bấm điện thoại, một nữ tiếp viên ân cần hỏi, "Xin chào quý khách, tôi có thể giúp gì cho cô không?" Mục Ninh Khê lại gần chỗ nữ tiếp viên, nói, "Chào cô, con trai tôi đi lạc mất rồi, đứa con trai này chính kết quả của 5 năm trước, vào một lần từng trải đã khiến cho cô mất đi tất cả." Mục Ninh Khê đưa hình con trai trên điện thoại rồi nói với nữ tiếp viên, "Nó tên là Mục Tử Huyên, có kéo theo một chiếc vali nhỏ, có thể giúp tôi phát thanh một chút được không?" Nói rằng má mì đang tìm con đấy, làm phiền cô rồi. Mà lúc này, Mục Tử Huyên đang ở một góc ở sân bay, ngồi trên vali nhỏ, một chú tóc nâu ngồi xổm xuống, xòe tay về phía Mục Tử Huyên, nhẹ nhàng hỏi, "Bé cưng, cháu có thể nhìn ra được vận may của chú không?" Mục Tử Huyên cầm bàn tay của chú tóc nâu rồi cười nói, "Dạ, tướng tay của chú rất tốt, sau 35 tuổi sẽ là lúc sự nghiệp thăng tiến đó ạ." Trong lòng Mục Tử Huyên thầm nghĩ, người này không phải là người mình muốn tìm. Các cô gái thấy vậy cũng vui vẻ nói Mục Tử Huyên, "Cậu bé đẹp trai này, xem cho cô với." Mục Tử Huyên khéo léo từ chối, "Thật ngại quá, con chỉ xem cho các chú thôi ạ." Mọi người nghe vậy thì cười lên, "Ha ha ha, đứa bé này thật thú vị." Mục Tử Huyên ngồi trên vali đung đưa chân, reo lên, người tiếp theo, một bàn tay phụ nữ ở trước mặt Mục Tử Huyên, giọng điệu nhẹ nhàng nhưng đáng sợ, "Thiên tài nhỏ, làm phiền cậu xem cơn giận dữ hiện giờ của tôi với." Mục Tử Huyên vẫn chưa phát giác ra, xem chỉ tay rồi bỗng giật mình, má mì." Mục Ninh Khê đưa tay lên kéo mũ Mục Tử Huyên, nghiêm mặt nói, "Anh bạn nhỏ Mục Tử Huyên ơi, không cho phép con chơi trò đoán tướng tay này nữa, mau về nhà thôi." Mục Tử Huyên dầu dĩ bảo, "Má mì à, con đã nói bao nhiêu lần rồi, mẹ đừng gọi tên con trước chỗ đông người nữa, nếu như kẻ buôn người biết được, con sẽ gặp nguy hiểm đó." Mục Ninh Khê chọc má Mục Tử Huyên, trêu chọc, "Nhưng má mì đã nói tên của con rồi đó, lát nữa nếu như kẻ buôn người đến bắt con thì phải làm sao hả?" Mục Tử Huyên một tay kéo vali, một tay nắm lấy tay Mục Ninh Khê, tự tin nói, "Má mì ngốc, con thông minh như vậy, sẽ không bị dụ dỗ đâu." Về tới nhà, Mục Ninh Khê liền buông người nằm trên ghế sofa, vui vẻ reo lên, "Phù, thoải mái quá đi." Mục Tử Huyên thì đang chăm chú rót nước. Mục Ninh Khê ngồi dậy hỏi, "Huyên Huyên, má mì đã tìm được việc ở bệnh viện thành phố Nam Ninh rồi, sau này chúng ta sẽ sống ở đây được không?" Mục Tử Huyên bưng nước về phía Mục Ninh Khê, ngoan ngoãn đáp, "Được ạ, má mì ở đâu thì Huyên Huyên ở đó." Rồi lại lễ phép nói, "Má mì uống nước đi." Mục Ninh Khê vui vẻ khen Mục Tử Huyên, "Cảm ơn Huyên Huyên, Huyên Huyên của chúng ta ngoan quá, má mì yêu con." Bỗng dưng bên ngoài cửa có tiếng rầm rầm rất to. Mục Ninh Khê và Mục Tử Huyên quay đầu về nhìn phía cửa, bên ngoài có tiếng nữ hét lớn, "Mục Ninh Khê, chị ra đây cho tôi." Mục Ninh Khê dần mở cửa, khẽ hỏi, "Là cô ư?" "Mục Kỳ Kỳ." Phía ngoài cửa là một cô gái tóc vàng, xinh đẹp, khuôn mặt có nét đanh đá, đang khoanh tay đứng nhìn Mục Ninh Khê. Mục Kỳ Kỳ chính là em gái cùng cha khác mẹ của Mục Ninh Khê, có vẻ mối quan hệ giữa hai chị em không tốt lắm nên Mục Kỳ Kỳ có vẻ cao thượng khoanh tay nhìn Mục Ninh Khê. Còn Mục Ninh Khê tức giận hỏi, "Mục Kỳ Kỳ, cô đến đây làm gì?" Mục Kỳ Kỳ không coi chị mình ra gì, tựa vào tường, khoanh tay, hống hách nói, "Tôi đến thăm chị đó, thật không ngờ chị vẫn còn mặt mũi mà quay về đây." Mục Ninh Khê hùng hồn đáp trả, "Cũng không biết là ai không biết xấu hổ đâu, nói nhảm xong thì cô có thể cút đi được rồi." Mục Tử Huyên nghe có tiếng động thì lon ton chạy ra, "Má mì, bên ngoài là ai vậy?" Mục Ninh Khê vội nói, "Đừng ra đây, Huyên Huyên." Mục Kỳ Kỳ ngó đầu vào nhìn, rồi mỉa mai châm chọc, "Ô chị, đây không phải là của chị và Triệu tổng tối hôm đó." Mục Kỳ Kỳ chưa nói hết câu, Mục Ninh Khê tức giận hét lớn, "Cô im miệng cho tôi!" Cắt ngang lời của Mục Kỳ Kỳ. Ngay sau đó, Mục Ninh Khê còn tặng Mục Kỳ Kỳ một cú tát vang trời. Mục Kỳ Kỳ nghiến răng tức giận, Mày lại dám đánh tao, tiện nhân." Mục Tử Huyên núp sau Mục Ninh Khê, ánh mắt sắc lẹm và cảnh giác nhìn Mục Kỳ Kỳ. Còn Mục Kỳ Kỳ bị ăn tát thì như quả bom nổ, nói mãi không thôi, "Không muốn tao nói chân tướng trước mặt đồ tạp chủng này ư? Nói cho cùng mày vẫn nên cảm ơn tao. Nếu như năm đó không có tao, thì sao mày có thể sinh ra một đứa tạp chủng dễ thương như thế này chứ? Nếu như mày đã ra tay rồi thì tao cũng không cần khách khí nữa." Mục Kỳ Kỳ hùng hồn bước lại gần Mục Ninh Khê, nắm lấy tay của Mục Ninh Khê và nói lớn, "Nói thật thì hôm nay tao đến tìm mày là muốn dạy dỗ thứ tiện nhân như mày đấy." Mục Ninh Khê tức giận quát lại, "Mục Kỳ Kỳ, nếu như cô còn nói thêm câu nào nữa thì tôi tuyệt đối sẽ không tha cho cô đâu, còn không mau cút đi cho tôi." Mục Kỳ Kỳ trơ trẽn đáp, "Ô, thật sự dọa chết tao rồi đó, tao còn muốn nói hết mọi chuyện năm đó cho đứa tạp chủng này nghe đấy, tao còn muốn." Mục Kỳ Kỳ chưa nói hết câu thì nghe tiếng tách tách chụp ảnh. Hóa ra là Mục Tử Huyên đang cầm máy lia lịa chụp lại, sau đó đưa ra đe dọa Mục Kỳ Kỳ, "Này gì, đây chính là bằng chứng gì đã xâm phạm chỗ ở của người khác đó. Tôi đã chụp được rồi nè, lại dám bắt nạt má mì của tôi ư? Đây là nhà của chúng tôi, nếu như gì không buông tay mẹ tôi ra và rời đi."
thì tôi sẽ lập tức báo cảnh sát. Mục Kỳ Kỳ có chút hoảng sợ, thả tay Mục Ninh Khê ra, hốt hoảng nói, cái gì? Cái thứ tạp chủng này lại dám? Thấy mình yếu thế, Mục Kỳ Kỳ xoay người rời đi, không quên hống hách nói thêm vài câu. Các người cứ đợi đấy, chuyện này vẫn chưa xong đâu, tao sớm muộn gì cũng xử lý các người thôi. Mục Ninh Khê đóng cửa lại, ngồi bệt xuống đất, trên mặt cô đẫm lệ. Mục Tử Huyên lo lắng nhìn mẹ mình, lấy khăn tay ra và dịu dàng hỏi, má mì, người phụ nữ xấu xa lúc nãy có phải biết rõ ba của con là ai phải không? Mục Tử Huyên tiến tới, nhẹ nhàng lau nước mắt cho Mục Ninh Khê. Mục Ninh Khê dịu giọng nói với Mục Tử Huyên, Huyên Huyên nghe mẹ, người phụ nữ xấu xa đó là một quả trứng thối, lời cô ta nói không đáng tin chút nào, biết chưa hả? Mục Tử Huyên ngoan ngoãn đáp, Huyên Huyên biết rồi ạ, má mì đừng buồn nữa. Bỗng dưng bụng của Mục Tử Huyên kêu lên ọc ọc, khiến cậu nhóc có chút xấu hổ, mà hành động này đã giúp cho Mục Ninh Khê vơi đi nỗi buồn. Cô khẽ cười rồi ôm chầm lấy Mục Tử Huyên và bảo, Huyên Huyên ngoan, đói rồi phải không? Chúng ta đi ăn thứ gì ngon nha, chuỗi cửa hàng của Mạc Thị vừa mới khai trương một cửa tiệm mới, chúng ta đến đó nha. Mục Ninh Khê và Mục Tử Huyên cùng nhau ra ngoài ăn tối. Trên biển quảng cáo to lớn có hình ảnh một gia đình đang vui vẻ với nhau, trên đó ghi dòng chữ cả nhà Mạc tổng tham dự dạ tiệc từ thiện. Mục Tử Huyên nhìn lên tấm bảng, khẽ ơ. Mục Ninh Khê thấy con ngơ ngác nhìn, nhẹ nhàng hỏi, sao vậy, Huyên Huyên? Rồi họ nghe thấy các cô gái gần đó bàn tán. Nghe nói 5 năm trước, Tứ thiếu gia nhà họ Mạc xảy ra chuyện lớn phải sang nước ngoài tránh nạn, tớ cũng nghe nói như vậy, đứa trẻ đó chính là đứa con của Mạc tổng và Tô tiểu thư. Nghe vậy, khuôn mặt của Mục Ninh Khê mang theo nét ngạc nhiên và u buồn. Mục Tử Huyên bỗng dưng reo lên, tấm ảnh này do Photoshop mà ra. Mục Ninh Khê thắc mắc quay sang nhìn con mình. Mục Tử Huyên bắt đầu giải thích cho mẹ, má mì có nhìn ra không, lông mày của chú đó bị lệch rồi ó, đây nhất định là do Photoshop. Hơn nữa nếu không chỉnh sửa thì gương mặt cô đó sẽ mập thêm biết bao nhiêu. Mục Ninh Khê phát giác cười, khẽ nói, Huyên Huyên không được nói linh tinh. Bỗng dưng, ngay lúc này, Mục Tử Huyên tháo mũ xuống, nghiêm túc hỏi Mục Ninh Khê, mẹ không cảm thấy chú trên kia rất giống con sao? Mục Ninh Khê nhìn lên bảng, rồi lại nhìn xuống con trai mình. Mục Tử Huyên nôn nao hỏi, má mì, chú đó là ba của con phải không? Mọi người xung quanh quay lại nhìn Mục Ninh Khê và Mục Tử Huyên. Mục Ninh Khê vội vã bế Mục Tử Huyên rồi vội chối phăng chối mù, đương nhiên không phải, đừng nói lung tung nữa. Mục Tử Huyên hỏi lại Mục Ninh Khê, vậy ba của con là ai vậy ạ? Huyên Huyên rất muốn biết. Mục Ninh Khê không đáp, chỉ bế con nhìn lên tấm bảng. Trong lòng cô càng đau lòng thầm nghĩ, Huyên Huyên, tha thứ cho mẹ không thể nói ra sự thật với con. Mục Ninh Khê từ từ nhớ lại đêm hôm đó của 5 năm trước, bởi vì sau khi tận mắt thấy vị hôn phu của mình có gian tình với Mục Kỳ Kỳ, mình đã bị Mục Kỳ Kỳ chuốc say, rồi đưa đến phòng của tên háo sắc Triệu tổng đó. Mục Ninh Khê lúc đó bị đè xuống giường, cố sức vùng vẫy, buông tôi ra. Nhớ lại điều đó, Mục Ninh Khê đau lòng nghĩ, người không được tỉnh táo như mình không thể đẩy anh ta ra. Căn phòng thì tối đen như vực sâu thăm thẳm. Mục Ninh Khê khi đó chỉ nghe Triệu tổng nói, xin lỗi, xin cô hãy giúp tôi, rồi vô vập vào cô. Mục Ninh Khê đau buồn nghĩ, kể từ đêm đó, mình đã mất đi mọi thứ, chỉ lưu lại. Càng nghĩ, Mục Ninh Khê càng đau lòng, đứa bé ngốc, sao mẹ có thể nói với con, người cha mà con hàng đêm nhớ mong lại là một lão già vô cùng hèn hạ bỉ ổi. Mục Ninh Khê được buồn nhìn Mục Tử Huyên khi cậu nhóc cứ chăm chú nhìn lên người đàn ông trên tấm bảng, phát giác ra Mục Ninh Khê nhìn mình. Mục Tử Huyên ngơ ngác hỏi, má mì sao vậy? Mục Ninh Khê không đáp lại, chỉ ngồi thụp xuống ôm lấy Mục Tử Huyên, thầm quyết tâm, bí mật này mình phải chôn vùi mãi mãi, tuyệt đối không thể nói cho Huyên Huyên biết. Mục Ninh Khê lấy tay gạt nước mắt, rồi cười nói, đi thôi, nắm cơm xíu xiu. Mục Tử Huyên phụng phịu bảo, đừng gọi con bằng biệt danh khác, người ta cũng có lòng tự tôn đó má mì. Mục Ninh Khê dắt tay Mục Tử Huyên và dỗ dành, được, má mì không gọi nữa, nắm cơm xíu xiu, chúng ta mau đi ăn cơm thôi. Và thế là hai mẹ con nắm chặt tay nhau cùng đi ăn. Sáng sớm hôm sau, ở văn phòng làm việc của tổng giám đốc tập đoàn Mạc Thị, Mạc Văn Vũ, em trai cùng cha khác mẹ của Mạc Khải Ngao, ngồi trên ghế sofa cười hỏi, anh Tư, nghe nói Tô Y Hân đã sai người đem ảnh gia đình của bọn anh công bố ra ngoài rồi đó, đây là muốn ép hôn sao? Anh định sẽ làm gì tiếp theo? Mạc Khải Ngao cầm ly rượu vang, nhìn ngoài cửa sổ, điềm đạm bảo, bức ảnh đó là do Photoshop, nhưng cũng chỉ là do cô ta tự biên tự diễn mà thôi. Từ trước đến nay, anh chưa bao giờ nói muốn cưới cô ta cả. Mạc Văn Vũ liền đáp lại, nhưng mà anh Tư à, người ta đã nuôi con cho anh 5 năm rồi đó. Mặc dù lúc đầu là do cô ta cố ý hại anh, nhưng suy cho cùng thì đứa trẻ đó vẫn là con của anh mà. Mạc Khải Ngao nhếch mép hừ lạnh, 5 năm trước, tại quán rượu, Tô Y Hân đã mời anh, Khải Ngao, đây là loại rượu hạng nhất Lafite của gia tộc sản xuất rượu vang danh giá ở Pháp mà em mới mang về, anh uống thử xem. Tô Y Hân đẩy một ly rượu về phía Mạc Khải Ngao. Mạc Khải Ngao nhấp nháp ly rượu, lạnh nhạt hỏi, nói thẳng đi, hôm nay cô gọi tôi đến là có việc gì? Tô Y Hân liền nói, chính là cô chú cũng đã giục chúng ta đính hôn rất lâu rồi, khi nào anh có thời gian để chúng ta còn chọn ngày? Ngay lúc này, Mạc Khải Ngao ngã khuỵu xuống bàn, ôm lấy đầu. Tô Y Hân giả bộ hỏi han, Khải Ngao, anh sao vậy, bị đau đầu ư?
Mạc Khải Ngao lảo đảo đứng dậy, lạnh lùng nói, mặc kệ tôi không sao. Mạc Khải Ngao gắng gượng rời đi. Cô cứ ăn tiếp đi, tôi về phòng nghỉ ngơi một lát. Tô Y Hân khẽ đáp, vâng anh. Rồi cô ta khoanh tay nhìn Mạc Khải Ngao, thầm nghĩ, Mạc Khải Ngao, qua đêm nay em sẽ trở thành người của anh rồi, anh đừng hòng trốn thoát. Rồi cô ta cười đắc ý trong lòng. Mạc Khải Ngao lê bước về phòng, chửi thầm, đáng chết, Tô Y Hân muốn hại mình. Nhìn thấy số 3069, Mạc Khải Ngao lẩm bẩm, phòng này phải không? Không được. Thế rồi anh liếc nhìn phòng 3068 rồi mở cửa bước vào. Mạc Khải Ngao đang chống cằm nhớ về ngày hôm đó thì bỗng Mạc Văn Vũ cắt ngang, anh Tư, tỉnh, anh đang nghĩ gì vậy? Mạc Khải Ngao khẽ giật mình, rồi lạnh lùng đáp, cho dù có ra sao, anh tuyệt đối sẽ không cưới Tô Y Hân. Đêm đó anh nhớ rõ là anh không ở cùng với cô ta, đứa trẻ mà cô ta sinh ra là con của người khác. Trong lòng cô ta biết rõ, vì để hợp tác kinh doanh với Tô Thị, trước tiên chưa cần xử lý chuyện này. Mạc Văn Vũ đáp, được thôi, dù sao thì cũng là chuyện của bọn anh, em nói gì cũng vô dụng. Sau đó, Mạc Văn Vũ chuyển chủ đề, anh Tư, em nghe nói đại tiểu thư của Mục gia về rồi đấy, anh cũng biết cô ấy phải không? Mạc Khải Ngao bỗng chừng lớn mắt, nghiêm mặt quay sang hỏi Mạc Văn Vũ, đang yên ổn, nhắc tới cô ta làm gì? Mạc Văn Vũ ngỡ ngàng, bối rối xin lỗi, oái em quên mất, thời đại học anh và cô ấy không hợp nhau. Em lỡ miệng á. Mạc Khải Ngao lạnh lùng, tên ngốc. Mạc Văn Vũ dè dặt nói, anh Tư nói xong rồi thì em có thể đi được chưa? Mạc Khải Ngao liền kêu, đứng lại, nên nói chuyện chính rồi, nói bệnh tình của bà nội sao rồi? Mạc Văn Vũ ủ rũ đáp, tình hình của bà không được tốt lắm, lại thêm tuổi tác đã cao, rất nhiều bác sĩ không dám nhận cuộc phẫu thuật này. Mạc Khải Ngao tiếp lời, đến bệnh viện đệ nhất, anh không tin là không tìm thấy bác sĩ phù hợp đâu. Tại bệnh viện đệ nhất thành phố Nam Ninh, trong phòng làm việc của viện trưởng. Viện trưởng nhìn hồ sơ mà không ngừng khen ngợi, rất tốt, không hổ là học sinh của tiến sĩ Henry, quả nhiên vừa thông minh vừa ưu tú, lại có thể tham gia phát triển công nghệ liệu nano tiên tiến nhất ở nước ngoài. Vừa nãy tôi có xem qua sơ yếu lý lịch của em vẫn chưa 30 tuổi sao? Mục Tử Huyên liền đáp, mới 27 thôi ạ. Lúc má mì đi học còn được học vượt cấp nữa đó. Mục Ninh Khê vội xoa đầu con trai, thật ngại quá viện trưởng, đây là con trai em, vì vội vàng đến đây nên em vẫn chưa đi tìm nhà trẻ cho nó được. Lúc này Mục Tử Huyên nhảy từ trên ghế xuống lại gần viện trưởng, chào bác viện trưởng, cháu tên Mục Tử Huyên, sau này mong bác chiếu cố đến má mì cháu nhé. Má mì là người cuồng công việc, nhưng sức khỏe lại không được tốt lắm, luôn khiến cho người khác lo lắng. Rồi cậu bé đưa tay ra, viện trưởng cũng bắt tay cậu bé, bác ư, xem ra nhóc con rất biết ăn nói, nhóc con giỏi thật đấy, lại còn rất dễ thương nữa. Nói ra thì không phải người bình thường đâu, giống như mẹ nó vậy, chính là một đứa trẻ thông minh. Vừa nói viện trưởng vừa liếc nhìn Mục Vân Khê. Mục Vân Khê nghe được khen mà tự hào, Mục Tử Huyên nghe vậy ánh mắt trở nên buồn bã, má mì quả thực rất thông minh, nhưng trong cuộc sống lại rất hồ đồ á. Nếu không sao ngay cả ba của mình mà má mì cũng không tìm được vậy. Lúc này có tiếng gõ cửa, vào đi. Cố Thành Trạch đầy khí thế bước vào, viện trưởng, cho hỏi ngài tìm tôi có chuyện gì vậy? Mục Tử Huyên và Mục Ninh Khê thấy người thì sáng mắt, đẹp trai quá. Viện trưởng bắt đầu giới thiệu, tiểu Cố đây là Mục Ninh Khê, học sinh của tiến sĩ Henry. Ninh Khê đây là Cố Thành Trạch, là bác sĩ chuyên khoa trẻ nhất ở bệnh viện chúng ta. Sau này hai người cứ học hỏi nhau tự nhiên. Cố Thành Trạch mở miệng, chào mừng cô đến bệnh viện đệ nhất. Mục Ninh Khê đỏ mặt, cảm ơn anh, sau này mong anh giúp đỡ ạ. Hai người bắt tay nhau chào hỏi mà Mục Tử Huyên thấy hào hứng, chú Cố cháu có thể xem tướng tay đó, để cháu xem cho nha. Mục Ninh Khê liền nói. Mục Tử Huyên vô lễ. Cố Thành Trạch mỉm cười, không sao, mau xem cho chú nào, chú sắp 30 tuổi rồi mà vẫn chưa có bạn gái đâu đấy. Cũng có hơi lo lắng đó. Mục Tử Huyên tiến lại gần, để mình xem chú này gần đây có số đào hoa gì nào. Cậu bé nhìn chỉ tay của Cố Thành Trạch mà phấn khích, chú này vừa đẹp trai vừa dịu dàng, liệu có phải là ba của mình không nhỉ? Xem xong Mục Tử Huyên vẻ mặt đầy thất vọng, tủi thân muốn khóc, không phải ba của mình. Cố Thành Trạch thấy vậy giang tay ra định ôm, sao vậy, số của chú Cố không tốt sao? Mục Tử Huyên né tránh, không đâu ạ, đường tình duyên của chú rất tốt đó, sau này chú nhất định sẽ cưới một người hạnh phúc. Mục Ninh Khê đau lòng nhìn con, đứa ngốc này luôn nghĩ rằng thông qua xem tướng tay thì có thể tìm thấy ba, nhưng chuyện này hoàn toàn không thể. Ba người liền rơi vào trạng thái của riêng mình. Viện trưởng lên tiếng phá vỡ bầu không khí, Ninh Khê này, để Thành Trạch đưa em đi xem phòng làm việc của mình nhé. Vâng. Lúc này xe của Mạc Khải Ngao cũng vừa đến bệnh viện, hắn bước xuống xe thì có tiếng gọi, tổng giám đốc. Trong phòng làm việc, Mục Ninh Khê nhận được điện thoại của viện trưởng, bác sĩ Mục, vị Mạc tổng đó đang ở phòng làm việc của tôi, ngài ấy chỉ nói là muốn tìm cô mau qua đây đi. Mục Ninh Khê ngơ ngác, Mạc tổng, cho hỏi là vị Mạc tổng nào? Viện trưởng đáp, còn có thể là ai khác, chính là Mạc tứ thiếu gia, Mạc Khải Ngao đó. Mục Tử Huyên nghe vậy thì tiến lại gần Mục Ninh Khê, Mạc tổng là nam sao? Mục Ninh Khê nghe tới cái tên sắc mặt liền thay đổi, sao lại là anh ta? Nhưng rồi cô vẫn đi qua. Vâng, em qua đó ngay đây ạ. Cúp máy, Mục Ninh Khê xoa đầu Mục Tử Huyên dặn dò, Huyên ngoan, ở đây chờ má mì một lát nha.
Làm xong việc má mì sẽ dẫn con đi ăn một bữa no có được không? Mục Tử Huyên gật đầu, vâng má mì phải nhanh đấy nhé, Huyên Huyên hơi đói bụng rồi. Có thể mang Mạc tổng về đây cho mình xem tay là tốt nhất. Mục Ninh Khê vẫy tay, được má mì sẽ về ngay thôi. Cô có chút lo lắng, Mạc Khải Ngao, sao anh ta lại tìm mình vậy? Mục Ninh Khê tự an ủi, tóm lại, không cần căng thẳng, coi như là lần đầu gặp mặt vậy. Không sao, dù sao cũng bao nhiêu năm rồi. Mục Ninh Khê lấy hết dũng khí bình tĩnh mở cánh cửa, cô tươi cười nói, Mạc tổng tìm tôi có chuyện gì sao? Mạc Khải Ngao liền nói, bác sĩ Mục lâu lắm không gặp. Viện trưởng thấy vậy liên tục xoay qua xoay lại, không ngờ luôn đó. Không ngờ Mạc tổng lại quen biết với bác sĩ Mục của chúng tôi nha, vậy thì tốt quá rồi. Ninh Khê, sức khỏe của bà nội Mạc tổng không được tốt lắm, não bộ có vấn đề. Bởi vì tuổi tác khá cao nữa, nên rất nhiều bác sĩ không dám nhận. Em là học sinh của Henry, hiểu rõ công nghệ nano tiên tiến nhất, vì vậy Mạc tổng muốn em là người trị liệu chính cho bà Mạc. Mục Ninh Khê kinh ngạc, ồ hóa ra là vì bà nội, không ngờ anh ta hiếu thảo đến như vậy. Cô mỉm cười nói, Mạc tổng vậy thì tôi sẽ làm một cuộc kiểm tra cho bà Mạc nhé. Mạc Khải Ngao lạnh lùng, bệnh án ở đây. Mục Ninh Khê thần thờ một lúc, vẫn giống như lúc trước, luôn là bộ dạng này. Cô chợt nhận ra mà bắt lấy cuốn bệnh án, tay chân luống cuống mà bệnh án rơi tung tóe. Mục Ninh Khê vội vàng cúi xuống nhặt, tôi xin lỗi là tôi nhất thời sơ ý. Mạc Khải Ngao lạnh lùng nói, tay chân vụng về, rồi hắn đứng dậy trước mặt cô, giống như lúc học đại học vậy. Mục Ninh Khê cả người run rẩy. Cô đứng dậy, Mạc Khải Ngao, chuyện đã qua 5 năm rồi, xin anh đừng có nhắc lại được không? Anh tưởng rằng mình rất ngầu sao? Mạc Khải Ngao quay sang viện trưởng đây là tố chất của bác sĩ hàng đầu bệnh viện các ông sao? Viện trưởng lúng túng than trời kêu đất. Trời ơi, sớm biết bác sĩ Mục và Mạc tổng có mối thù cũ như thế này, thì mình có chết cũng sẽ không đề cử cô ấy cho Mạc tổng rồi, nguy rồi. Vậy việc tài trợ mở rộng bệnh viện nhất định sẽ không được triển khai cho xem. Mạc Khải Ngao nói tiếp, một bác sĩ như cô, nếu như không làm tốt cuộc phẫu thuật cho bà tôi, hậu quả như thế nào? Cô hiểu chứ? Mục Ninh Khê cố mỉm cười, yên tâm đi, tôi nhất định sẽ thực hiện thành công cuộc phẫu thuật, nhất định sẽ không để anh coi thường đâu. Mục Ninh Khê míu môi nhìn Mạc Khải Ngao, viện trưởng lúc này lên tiếng, Mạc tổng vậy chuyện này cứ quyết định vậy nhé, ngài yên tâm. Ninh Khê là bác sĩ giỏi nhất của bệnh viện chúng tôi, có cô ấy thực hiện nhất định sẽ không xảy ra vấn đề gì. Cửa thang máy bỗng mở ra, Mục Ninh Khê ngỡ ngàng, Huyên Huyên, sao con lại xuống đây? Mạc Khải Ngao nhìn Mục Tử Huyên, đứa trẻ này. Mục Ninh Khê tiến lại gần cậu nhóc, bệnh viện nhiều người phức tạp, con nghe lời má mì, sau này không được một mình chạy ra ngoài nữa biết chưa nào? Mục Tử Huyên chỉ về phía Mạc Khải Ngao, chú này nhìn giống con nha, chú ấy nhất định là ba của con. Rồi cậu bé chạy sang chỗ Mạc Khải Ngao nhưng lại bị vấp ngã. Mục Ninh Khê lo lắng, Huyên Huyên. Mục Tử Huyên chảy máu mũi nhưng vẫn cố, má mì chú này là. Mạc Khải Ngao đau lòng nhìn Mục Ninh Khê, má mì, cô ấy đã có con rồi sao? Mục Ninh Khê lúng túng nói, viện trưởng tôi dắt cháu đi sát trùng vết thương, Mạc tổng thứ lỗi không tiễn anh được. Mạc Khải Ngao nghĩ thầm, thằng nhóc không hổ là con của cô ấy, đều là quỷ hậu đậu. Mục Ninh Khê bế Mục Tử Huyên định rời đi, thì cậu bé lên tiếng, đợi đã mami, chú kia là. Mục Ninh Khê liền nói, không được nói bậy. Huyên Huyên nghe lời, cậu bé buồn bã nhìn Mạc Khải Ngao. Huyên Huyên biết rồi. Mạc Khải Ngao cũng nhìn theo hai người họ, ánh mắt của đứa trẻ này thật sự trong suốt, có cảm giác thật quen thuộc, dường như mình đã từng thấy ở đâu đó. Viện trưởng liền nói, ngài đừng để bụng, bác sĩ Mục yêu thương nhất chính là con trai của cô ấy. Làm mẹ đơn thân như bác sĩ Mục cũng không dễ dàng gì, vậy nên bệnh viện chúng tôi đã xem xét và cho phép cô ấy dẫn đứa nhỏ tới, tuy rằng mới có 4 tuổi, nhưng mà toàn bộ bác sĩ, y tá bệnh viện này đều bị tiểu quỷ lanh lợi này thu hút, yêu mến. Mạc Khải Ngao nghe vậy tâm trạng trở nên trầm lắng, 4 tuổi, đơn thân. Thang máy đóng lại, trên đời này thực sự có chuyện trùng hợp tới vậy sao? Mạc Khải Ngao lái xe rời đi. Hắn gọi một cuộc điện thoại, Lệ Lộ, điều tra cho tôi tư liệu về Mục Ninh Khê những năm gần đây. Vâng, bên chỗ Mục Ninh Khê. Cô đang bôi thuốc cho con trai. Huyên Huyên nhà ta đẹp trai lanh lợi thế này, ngộ nhỡ mà để lại sẹo trên mặt thì phải làm sao? Má mì đau lòng quá. Mục Tử Huyên liền nói, Huyên Huyên là tiểu nam tử Hán, Huyên Huyên không để ý những cái nhỏ nhặt đó. Mục Ninh Khê dán băng cá nhân cho cậu bé đau đớn không chịu nổi rưng rưng nước mắt. Mục Tử Huyên nói, đúng rồi má mì, vừa nãy con đã nhìn thấy ba rồi. Mục Ninh Khê sắc mặt u ám, tay cô cũng dừng bôi thuốc, con đừng nói linh tinh, người đàn ông đó không có quan hệ gì với con. Cô buồn bã, làm sao mẹ có thể nói cho con? Thực ra ba của con là. Mục Tử Huyên hớn hở nói, nhưng mà chú ấy trông rất giống con nha, đều đẹp trai này. Mục Tử Huyên tét mông cậu bé, Huyên Huyên con mà còn nói nhăng nói cuội, má mì sẽ đánh mông hư đó. Mục Tử Huyên nhào vào lòng cô, má mì giận rồi sao? Mục Ninh Khê nói, Huyên Huyên con hứa với má mì, không được đi tìm chú kia có được không? Cho dù chuyện anh ta kết hôn là thật hay giả, thì mình tuyệt đối không để Huyên Huyên gây nên rắc rối gì. Nhà Mạc gia rất phức tạp. Mục Tử Huyên buồn bã, tại sao chứ? Con chỉ muốn xem vân tay của chú ấy thôi. Người đó thực sự rất giống mình, nhất định là ba của mình. Tại sao má mì lại ngăn cản mình? Mục Ninh Khê xoa đầu cậu nhóc.
bởi vì người đàn ông đó không phải người mà chúng ta có thể trêu chọc nổi, con hiểu không? Lúc này có y tá hớt hải chạy vào, bác sĩ Mục, có ca cấp cứu gấp, cô mau đi xem. Trong phòng chuẩn bị phẫu thuật, Mục Ninh Khê hỏi y tá, tình trạng bệnh nhân thế nào rồi? Xuất huyết não, tình trạng đã kéo dài hơn 1 tiếng đồng hồ mới được đưa tới cấp cứu, cần phải được phẫu thuật ngay. Mục Ninh Khê đeo găng tay phẫu thuật, bảo y tá gây mê chuẩn bị, mau chóng bắt đầu phẫu thuật. Lúc này viện trưởng tới, Ninh Khê, cô đây rồi, tôi có việc gấp cần bàn với cô. Mục Ninh Khê bước nhanh, viện trưởng bây giờ tôi có ca phẫu thuật gấp. Có việc gì đợi tôi thực hiện xong ca phẫu thuật rồi nói. Lúc này có một cánh tay chặn Mục Ninh Khê lại, Mạc Khải Ngao, sao anh lại ở đây? Mạc Khải Ngao vừa mở miệng, tôi, viện trưởng bên cạnh vỗ vai Mục Ninh Khê nói, Ninh Khê, bà của Mạc tổng bị xuất huyết não nghiêm trọng, cô phải lập tức phẫu thuật cho bà ấy. Viện trưởng còn nghĩ thầm, tôi nhiệt tình như vậy rồi, Mạc tổng mau khen tôi. Mục Ninh Khê rời đi trong sự sững sờ của hai người. Cô đến xem tình hình bệnh nhân thế nào? Y tá nói, thời gian phát bệnh đã kéo dài 45 phút. Bệnh nhân hiện tại hôn mê sâu. Mục Ninh Khê liền hỏi, bác sĩ Cố đâu? Bác sĩ Cố đang thực hiện một ca phẫu thuật khác, không thể đảm đương được. Hiện tại với ca phẫu thuật yêu cầu kỹ thuật cao như này, e rằng cả bệnh viện chúng ta chỉ có cô có thể thực hiện. Mục Ninh Khê nhìn bệnh nhân giọng trầm lắng, như vậy sao? Ninh Khê, mày nhất định phải bình tĩnh, tiếp tục nghĩ biện pháp. Xét theo tình trạng thì bệnh nhân trước nguy cấp hơn, nhưng bà nội Mạc gia đã rơi vào hôn mê sâu, cũng không thể trì hoãn lâu hơn, nhất định phải phẫu thuật trong 1 giờ. Cô quay sang nói với Mạc Khải Ngao, Mạc tổng, anh xem thế này được không? Bây giờ anh hãy mau chóng đưa bà nội tới bệnh viện khác gần đây nhất, tôi có một học tỷ là chuyên gia về phương diện này. Chỉ mất 15 phút là tới bệnh viện đó, tôi sẽ gọi điện thoại để chị ấy chuẩn bị. Mục Ninh Khê vừa rút điện thoại ra, Mạc Khải Ngao liền bắt lấy cổ tay cô, bác sĩ Mục, hiện tại bà tôi cần được cô phẫu thuật cho ngay lập tức, chứ không phải là bị cô chuyển tới bệnh viện khác. Mục Ninh Khê bình tĩnh đáp, không được. Bệnh nhân kia đã phát bệnh hơn 1 giờ đồng hồ, hiện tại cũng đã nằm trên bàn phẫu thuật, không thể chậm trễ thêm nữa. Hơn nữa tôi đã nói rồi, bên phía bệnh viện kia có khả năng chuẩn bị và thực hiện tốt ca phẫu thuật của bà. Việc gì Mạc tổng cứ nhất định phải là tôi thực hiện phẫu thuật chứ? Mạc Khải Ngao lạnh lùng hét tên cô. Mục Ninh Khê, đó là bà nội tôi, cái tôi cần là phẫu thuật thành công 100%, nhất định phải là cô thực hiện phẫu thuật cho bà. Mục Ninh Khê rút tay lại. Mạc tổng, hiện tại anh đang làm lỡ thời gian của cả hai bệnh nhân, tôi tuyệt đối sẽ không vì giao tình riêng mà bỏ rơi bệnh nhân của chính mình. Hiện tại bà nội Mạc lập tức chuyển viện còn có hy vọng, bên ngoài rất nhiều người kéo tới, thiếu gia họ Mạc đang cãi nhau với bác sĩ, loại chuyện liên quan tới sinh mệnh con người như này, đúng thật là làm khó các vị bác sĩ rồi. Lúc này Mục Tử Huyên cũng đi tới, làm má mì, cậu bé lo lắng ngồi một chỗ. Ông chú này cũng thật là, má mì, tôi sẽ không nghe lời chú đâu. Mạc Khải Ngao vẫn cố chấp, bệnh nhân của cô, vậy lẽ nào bà nội tôi thì không phải là bệnh nhân của cô sao? Viện trưởng đứng bên cạnh lo lắng khuyên, Ninh Khê à, Mạc tổng đây là cổ đông lớn của bệnh viện chúng ta đó, nếu lần này cô từ chối ngài ấy, vậy sau này mấy trăm nhân viên bệnh viện chúng ta sẽ phải làm sao đây? Mục Ninh Khê tức run người. Mạc tổng, anh hãy thử đặt tay lên ngực mình tự hỏi, nếu hiện tại người nằm trên bàn phẫu thuật là anh, có người nhiều tiền hơn anh yêu cầu bác sĩ phẫu thuật cho anh ta trước, vậy anh có đồng ý không? Mạc Khải Ngao câm nín. Cô, Mục Tử Huyên nghe mẹ nói như vậy thì không khỏi tự hào, má mì thật tuyệt vời. Y tá gấp gáp nói, bác sĩ Mục, điện não đồ của bệnh nhân rất bất thường, sợ là không cầm cự được bao lâu nữa. Mọi người đều hốt hoảng, bác sĩ Mục phải làm sao đây? Mục Ninh Khê ánh mắt kiên định, nếu đã như vậy thì chỉ còn cách cùng thực hiện 2 cuộc phẫu thuật một lúc. Mục Ninh Khê vào phòng bắt đầu phẫu thuật, viện trưởng và Mạc Khải Ngao đứng bên trên quan sát. Viện trưởng lau mồ hôi, may là bệnh viện chúng tôi có 2 phòng phẫu thuật sọ tiên tiến nhất, nếu không thực sự khó có thể cùng lúc thực hiện 2 ca phẫu thuật. Mạc Khải Ngao im lặng quan sát nghe viện trưởng nói, có điều một người đồng thời thực hiện 2 cuộc phẫu thuật mà lại ứng biến linh hoạt tới vậy, thực sự tôi mới thấy lần đầu tiên. Lúc này Mục Tử Huyên xuất hiện phía sau, tự hào nói, má mì, cháu là bác sĩ tài giỏi nhất, chuyện này cháu sớm biết từ lâu rồi. Viện trưởng khom lưng hỏi cậu bé, Huyên Huyên, sao cháu lại tới đây? Lo lắng về mẹ cháu à? Mục Tử Huyên lắc đầu, ánh mắt liếc nhìn Mạc Khải Ngao, cháu không lo lắng về má mì, cháu chỉ lo có kẻ xấu muốn bắt nạt má mì thôi. Mạc Khải Ngao lạnh lùng nói, bác sĩ Mục thường ngày có chút mơ mơ hồ hồ, nhưng tác phong làm việc thì không tệ. Mục Tử Huyên liền hỏi, sao chú biết? Lẽ nào chú quen biết má mì cháu sao? Chúng ta là bạn đại học, ngày ấy nếu xét về học tập thì mẹ cháu luôn dẫn đầu, nhưng cuộc sống sinh hoạt hàng ngày thì thật không dám nói thẳng. Cậu bé nghe vậy mừng rỡ, hóa ra bao năm nay má mì vẫn không hề thay đổi nha. Mạc Khải Ngao trở nên trầm mặc, sao có thể không thay đổi chứ? 5 năm rồi, chúng ta đều không giống trước nữa. 3 người đều nghiêm túc quan sát Mục Ninh Khê. Mục Tử Huyên thầm cổ vũ, má mì cố gắng lên. 4 tiếng sau, viện trưởng nói, có lẽ đã hoàn thành rồi, chúng ta xuống đó xem thử đi. Cửa phòng phẫu thuật mở ra, Mục Ninh Khê toàn thân mệt mỏi. Phẫu thuật rất thành công, tình trạng bệnh nhân rất tốt, 2 bệnh nhân đều đã qua cơn nguy hiểm. Viện trưởng thì vui mừng, Mạc Khải Ngao bên cạnh ngại ngùng, cảm ơn, các y tá đều rất tán thưởng cô. Bác sĩ Mục thật lợi hại,
Đúng đó, chỉ mất 4 giờ đồng hồ đã thực hiện thành công 2 cuộc phẫu thuật, thực sự là phép màu. Mục Tử Huyên chạy lại ôm Mục Ninh Khê. Má mì là tuyệt nhất, má mì là giỏi nhất. Mục Ninh Khê xoa đầu cậu nhóc, má mì làm việc. Con cứ yên tâm, sau phẫu thuật bà nội Mặc phải nằm lại bệnh viện để quan sát thêm một thời gian nữa, tôi sẽ tiếp tục nhận trách nhiệm trông coi bà sau phẫu thuật. Xin Mặc tổng cứ yên tâm. Vừa nói ánh mắt cô dần trở nên mơ hồ. Chuyện gì vậy? Chóng mặt quá. Rồi cô trao đảo muốn ngã xuống. Mạc Khải Ngao và Mục Tử Huyên lo lắng. Mục Ninh Khê, má mì. Mạc Khải Ngao ôm chầm lấy cô. Không sao chứ? Mục Ninh Khê nhỏ giọng. Tôi không sao. Mục Ninh Khê từ từ tỉnh dậy. Cô cầm điện thoại lên xem. Ngủ sâu quá. Rốt cuộc là mình đã ngủ bao lâu rồi nhỉ? Cô ngồi bật dậy. Ba ngày. Xem ra cùng lúc thực hiện 2 ca phẫu thuật thực sự quá miễn cưỡng rồi. Mục Ninh Khê từ từ rời giường. Không biết 2 bệnh nhân sau ca phẫu thuật đã hồi phục thế nào rồi. Phải đi thăm học mới được. Mục Ninh Khê nhìn trên bàn. Đây là... Cô hạnh phúc đọc lá thư mà Mục Tử Huyên viết cho. Má mì ngốc. Muốn chăm sóc tốt cho bệnh nhân thì má mì phải chăm sóc tốt cho mình trước. Sau khi má mì thức dậy, nhớ phải bổ sung năng lượng nhé. Bảo bối Huyên Huyên. Vừa đọc Mục Ninh Khê vừa mỉm cười hạnh phúc. Đức nhỏ này. Rồi cô ra khỏi phòng. Ủa mà Huyên Huyên đi đâu rồi? Trước đi thăm bà nội Mặc đã. Đến phòng bà nội Mặc, cô ở ngoài đã nghe thấy giọng nói. Bà nội Mặc. Nhìn con biểu diễn trồng cây chuối này, Mục Ninh Khê ngỡ ngàng hỏi. Huyên Huyên, sao con lại chạy tới phòng bà nội Mặc vậy? Cậu bé thấy mẹ thì mừng rỡ. Má mì tỉnh rồi à? Mục Ninh Khê xoa đầu Huyên Huyên. Bà nội Mặc cháu xin lỗi. Huyên Huyên quấy rầy bà nghỉ ngơi rồi. Bà lão mỉm cười. Nào có, Huyên Huyên đang giúp ta giải sầu đó. Nói rồi bà nắm lấy tay Mục Ninh Khê. Cô ngỡ ngàng. Ôi bà nội Mặc, bác sĩ Mục lần này may nhờ có cháu. Ta nghe Huyên Huyên nói một mình cháu phải thực hiện 2 ca phẫu thuật, cơ thể mệt nhọc quá sức mà ngất xỉu. Ta thực sự phải cảm ơn cháu nhiều. Hay là cháu? Mục Ninh Khê lúng túng. Bà đừng nói vậy, tất cả đều là việc cháu nên làm mà. Nếu như bà còn cảm thấy có chỗ nào không thoải mái thì cứ việc nói với cháu nhất định sẽ kiểm tra cho bà. Lúc này có âm thanh len lỏi vang vọng ngóc ngách. Mục Ninh Khê ngại ngùng. Cháu là do cháu vẫn chưa ăn, có hơi đói bụng. Mục Tử Huyên nhún vai bất lực. Quả nhiên vẫn là má mì ngốc nghếch của con. Rồi cậu bé hào hứng nói. Con giúp mẹ đi mua đồ ăn, mẹ ở đây nói chuyện với bà nội Mặc nhé. Mục Ninh Khê tự hào nhìn cậu bé. Đứa nhỏ này thực sự còn hiểu chuyện hơn người lớn. Bà nội Mặc lên tiếng. Đứa nhỏ này thực sự còn hiểu chuyện hơn người lớn. Cháu đang nghĩ vậy, đúng không? Mục Ninh Khê ngơ ngác. Sao bà biết? Bà nội Mặc kể. Từ lúc Huyên Huyên tới phòng của ta liền có cảm giác vừa gặp đã thân quen. Ngoại hình của đứa nhỏ này, ngữ điệu nói chuyện của thằng bé, hành động đều khiến ta nghĩ đến một người. Lúc này Mục Tử Huyên ra ngoài vô tình đụng phải Mạc Khải Ngao. Xin lỗi, cháu không cố ý đâu ạ. Mạc Khải Ngao lạnh lùng hỏi. Tại sao lại là cậu nhóc này? Lời của bà nội Mặc vẫn vang lên. Bác sĩ Mục, cháu tin không? Huyên Huyên thực sự giống y đúc Khải Ngao lúc nhỏ. Tại quán ăn, hoan nghênh quý khách, chị nhân viên bưng đồ ăn tới. Tiểu bảo bối, đây là phần ăn của em, chúc em ngon miệng. Mục Tử Huyên nhận lấy đồ ăn. Cảm ơn chị xinh đẹp, lát nữa chị đóng giúp em một phần mì ý mang về được không? Má mì em vẫn chưa ăn gì còn đang chờ em mang đồ ăn về. Mạc Khải Ngao nghe thấy vậy thì thầm nghĩ, lại còn để trẻ con đi mua đồ ăn giúp. Mục Ninh Khê quả thực chẳng có chút dáng dấp làm mẹ gì cả. Chị nhân viên vui vẻ đáp. Ok luôn, giờ chị làm ngay đây. Thật là một đứa trẻ đáng yêu. Mục Tử Huyên liền bảo. Chú Mạc cảm ơn chú đã mời cháu ăn cơm. Lâu lắm rồi cháu mới được ăn một bữa thịnh soạn thế này nha. Mạc Khải Ngao hỏi cậu bé. Bình thường mẹ cháu không nấu cho cháu ăn sao? Mục Tử Huyên ăn ngon lành đáp. Má mì thường rất bận rộn. Má mì không có nhiều thời gian chăm sóc cháu. Vậy nên Huyên Huyên phải tự biết chăm sóc bản thân. Mạc Khải Ngao nhìn cậu bé. Đứa trẻ này vẫn không quên nghĩ đến mẹ của nó. Mục Tử Huyên vừa cắt miếng bít tết vừa nghĩ. Miếng bít tết này ngon quá, phải để phần cho má mì mới được. Mạc Khải Ngao liền nói. Bữa này chú mời cháu muốn ăn gì cứ việc gọi thoải mái. Mục Tử Huyên lanh lợi đáp. Wow, cảm ơn chú Mạc đối xử tốt với mình như vậy. Mình và chú còn rất giống nhau. Liệu có phải chú ấy là ba mình không? Phải dò thử mới được. Mục Tử Huyên nhanh trí nói. Chú Mạc cháu từng đọc một cuốn sách, trong đó viết loài người thuở sơ khai không dùng ngôn ngữ để giao tiếp, mà là cảm nhận dựa vào tâm linh. Mạc Khải Ngao nháy mắt. Ồ, vậy cháu có thể cảm nhận tâm linh sao? Mục Tử Huyên chạy lại chỗ của Mạc Khải Ngao. Tất nhiên rồi, chú đưa tay cho cháu liền có thể biết được suy nghĩ của chú nha. Mạc Khải Ngao chìa tay ra. Mục Tử Huyên đắc ý. Mạc Khải Ngao liền gõ vào đầu Mục Tử Huyên. Chú không tin đâu. Mục Tử Huyên buồn bã ôm đầu. Đành vậy. Mạc Khải Ngao đỏ mặt. Cụ ăn cơm trước đi, ăn xong thì chú cho xem tay. Mục Tử Huyên vừa ăn lấy ăn để vừa nói. Nháu nhăn nhai nhây, nhú nhặc nhói nhời nhấy nhé. Cháu ăn ngay đây, chú Mạc nói lời giữ lời đấy nhé. Mục Tử Huyên hỏi. Chú Mạc có phải chú thích má mì của cháu không? Mạc Khải Ngao phụt nước khỏi miệng. Mục Tử Huyên lại hỏi. Chú làm sao vậy? Mạc Khải Ngao nói. Không sao, chỉ là sặc nước thôi. Đột nhiên lúc này Mục Ninh Khê ngó nhìn từ bên ngoài. Mục Tử Huyên cuối cùng cũng tìm thấy rồi. Mục Ninh Khê bước vào. Cô cằn nhằn nói.
Đi lâu như vậy không quay trở lại, má mì còn tưởng rằng còn gặp phải chuyện gì. Mạc Khải Ngao liền nói, thằng bé đi cùng tôi có thể xảy ra chuyện gì chứ? Mục Ninh Khê bế Mục Tử Huyên rồi cười, chính vì đi cùng anh tôi mới không yên tâm. Mạc Khải Ngao tức giận, Mục Ninh Khê quay đi, nếu không còn chuyện gì nữa, chúng tôi đi trước đây. Chào Mạc tổng. Mục Tử Huyên cua tay, má mì tại sao má mì không cho con ở với chú Mạc thêm một lát nữa? Mục Ninh Khê đờ người nghĩ, bác sĩ Mục cháu tin được không? Huyên Huyên giống y đúc Khải Ngao lúc bé. Mục Ninh Khê lắc đầu, sao có thể chứ, tính cách Mạc Khải Ngao tệ hại như vậy. Bảo bối Huyên Huyên của mình lại đáng yêu thế này, sao có thể có quan hệ với anh ta chứ? Bởi vì hồi học đại học chú Mạc là siêu cấp bại hoại, luôn ra vẻ bản thân đẹp trai rồi bắt nạt nữ sinh, nghe lời má mì tuyệt đối không được ở gần anh ta, tránh cho gần mực thì đen. Mạc Khải Ngao nghĩ, bao nhiêu năm rồi không ngờ cô ấy vẫn ngốc như vậy. Lúc này cô nhân viên tiến lại, thưa quý khách, phần mì ý đem về của quý khách đây. Lúc này tại nhà của Mục Tử Huyên, Mục Ninh Khê uể oải, Huyên Huyên đã có mì chưa? Mục Tử Huyên cầu nhàu, má mì ngốc nghếch, cho con ngồi thêm với chú Mặc một lúc nữa là lấy được đồ ăn đem về rồi. Tại trường đại học, hai cô nữ sinh đang tám chuyện, nghe gì chưa? Lần này giáo sư của chúng ta tham gia nghiên cứu một đề tài lớn, vì vậy muốn chọn 3 sinh viên của trường ta cùng giúp đỡ, nếu được chọn chẳng phải sẽ rất có lợi cho sau này sao? Cô bạn tóc ngắn đáp, đừng mơ mộng nữa, tớ nghe nói đã sớm quyết định xong rồi. Hả, là những ai vậy? Người đầu tiên là Mạc Khải Ngao, chuyên ngành tài chính kinh tế. Đột nhiên một chiếc ô tô tiến vào, đám nữ sinh vây quanh thích thú, oa oa oa, là tứ thiếu gia tới trường. Lúc này Mục Ninh Khê đang lo lắng, tiêu rồi, sáng nay uống nhầm sữa hết hạn nên đau bụng, mình sẽ muộn học mất. Mình rõ ràng học khoa y, tại sao lại đăng ký môn tự chọn này chứ? Mạc Khải Ngao ngồi trong xe quay ra vô tình nhìn thấy cô, Mục Ninh Khê, đám người nhìn thấy chiếc xe đi qua thì thích thú. Trời ơi, sao trên đời này lại có người đàn ông hoàn mỹ như tứ thiếu gia chứ? Má ơi, thiệt muốn rụng trứng luôn. Mục Ninh Khê chen chút đi qua, cho tôi đi nhờ cầu xin mọi người đó. Tôi sắp muộn học rồi. Mạc Khải Ngao xuống xe cởi kính liếc nhìn cô, đám người vẫn thích thú không rời mắt. Body hoàn hảo, ra thế hoàn mỹ, càng khiến người ta hâm mộ hơn là thành tích đáng mơ ước. Người thứ hai Tô Y Hân, chuyên ngành kế toán. Mạc Khải Ngao liếc nhìn xung quanh, cô ngốc đó đâu rồi? Tô Y Hân tiến lại hỏi Mạc Khải Ngao anh đang tìm gì vậy? Đám người lại bàn tán. Trời đất quỷ thần ơi, tại sao Tô Y Hân lại ở trên xe anh ấy chứ? Nhà họ gần nhau, gần đây hai bọn họ lại cùng nghiên cứu một đề tài, cùng đi tới trường cũng là điều bình thường mà. Cô gái tò mò hỏi, không phải nói vẫn còn người thứ ba sao, là ai? Cô bạn bên cạnh đáp, người thứ ba nghe nói là một sinh viên tài năng học cùng lúc khoa y dược và kế toán, có điều tớ cũng chỉ nghe nói như vậy, người này bình thường không hay lên lớp, tôi cũng không biết diện mạo cậu ta thế nào. Lúc này Mục Ninh Khê giơ tay lên, không phải không lên lớp. Mạc Khải Ngao liếc nhìn, thấy rồi. Mục Ninh Khê ấp úng nói, chỉ là thỉnh thoảng ngủ quên nên lỡ mất giờ học luôn. Mạc Khải Ngao bất lực nghĩ, lại ngủ quên. Hai cô bạn lúc này mới bất ngờ hỏi, không phải chứ Mục Ninh Khê là cậu ư? Mục Ninh Khê tươi cười bảo, cảm phiền các cậu nhường đường cho tớ nhé, các cậu tụ tập thế này tớ thực sự không kịp chạy lên lớp, cảm ơn nhiều. Đám người đứng đó bàn tán, không ngờ Mục Ninh Khê bình thường nhìn có vẻ tùy tiện, vậy mà thành tích học tập lại tốt vậy. Tại phòng tự học, một giọng nói cầu nhàu vang lên, tại sao bảo các người tìm bản viết tay đề tài này mà vẫn chưa tìm được? Tôi đã nói rõ ràng hôm nay là hạn cuối mà. Có tiếng đáp lại rằng, tiểu thư, đề tài này yêu cầu những tư liệu nghiên cứu mới nhất, hơn nữa phải cần thời gian dài chuẩn bị, tiểu thư cho chúng tôi ít thời gian quá. Tô Y Hân tức giận nói qua điện thoại, bớt nói nhảm, hôm nay không nộp được bài thì tôi sẽ phải rút khỏi đề tài lần này, vậy thì cơ hội ở cạnh Khải Ngao của tôi cũng không còn nữa, các người chịu trách nhiệm nổi không? Đầu dây bên kia lên tiếng, tiểu thư người đừng lo lắng, tôi nghe nói đề tài lần này có 3 người làm, ngoài Mạc Thiếu không phải vẫn còn một người nữa sao? Hay là tiểu thư copy lại phương án của cô ta rồi nộp báo cáo lên trước cô ta, vậy không phải sẽ thành của tiểu thư sao? Lúc này Mạc Khải Ngao bước đến, anh đứng lại nghĩ, Tô Y Hân người này. Tô Y Hân đắc ý đáp, cách này không tệ nha, vậy cứ làm như thế đi. Một lát sau Mục Ninh Khê vội vã chạy đến, thật ngại quá, tôi lại tới muộn rồi. Cô làm rơi tờ giấy về phương án nghiên cứu đề tài kinh tế. Lúc này Tô Y Hân vô tình nhìn thấy là bản thảo phương án nghiên cứu. Cô nói, không sao đâu Ninh Khê, tớ giúp cậu nhặt giấy tờ nhé. Lúc này Mạc Khải Ngao tiến đến nhặt tờ giấy lên, tay chân vụng về. Mục Ninh Khê cầm lấy tờ giấy, cảm ơn Mạc thiếu gia, loại chuyện nhỏ nhặt như vậy sau này không phiền anh hao tâm. Tô Y Hân tươi cười, Ninh Khê đừng tức giận nữa, tính cách Khải Ngao vốn thế, học cùng nhau bao lâu nay, cậu còn chưa rõ cậu ấy thế nào sao? À mà phương hướng nghiên cứu của cậu là gì thế, nói tớ nghe với. Mục Ninh Khê ngốc nghếch tin người bảo, hi hi, lần này tớ bỏ công sức lớn để nghiên cứu đó, đầu tiên là từ. Mạc Khải Ngao tức giận chen vào, Mục Ninh Khê còn chưa đi nộp bản thảo, bình thường hay đi muộn thì cũng thôi đi, bây giờ còn mải buôn chuyện mà làm lỡ việc quan trọng, tôi sẽ vui vẻ chống mắt lên xem ngày cậu bị đá khỏi đề tài này. Mục Ninh Khê bực tức, tôi đi muộn nếu như không phải mới sáng sớm cậu đã lái xe gây tắc đường, tôi sẽ bị đám người đó cản lại mà tới muộn ư? Mạc Khải Ngao liền nói, đó là tại cô ngủ nướng như heo, liên quan gì tới tôi chứ? Đúng là đồ ngốc nghếch.
Mục Ninh Khê bực mình quay đi, tôi sẽ đi nộp báo cáo ngay bây giờ. Đợi hoàn thành đề tài nghiên cứu này, dù chỉ là 1 phút tôi cũng không muốn nhìn thấy cậu thêm nữa. Từ Y Hân thấy vậy thì cua tay theo. Ninh Khê cậu chờ thêm một lúc nữa đi mà. Mạc Khải Ngao nhìn theo mà mỉm cười. Tại nhà của Mục Ninh Khê cùng Mục Tử Huyên vừa đánh chén no nê. Cô nằm tựa ra ghế nói, no chết mất, được ăn mì do Huyên Huyên tự tay nấu cuộc đời này xem như viên mãn rồi. Mục Tử Huyên nói, tất nhiên rồi, có con ở đây tuyệt đối sẽ không để má mì đói bụng. Đột nhiên tiếng chuông cửa vang lên, kính cong, hai mẹ con Mục Ninh Khê ló đầu ra. Xin hỏi bác là ai ạ? Ông lão liền bảo, đại tiểu thư lão gia dặn tôi tới đón cô và đứa nhỏ về nhà ăn cơm. Mục Ninh Khê nghĩ ngợi, mình và Mục gia đã 5 năm không liên lạc, tại sao đột nhiên lại tìm tới mình? Cô nói thẳng luôn đi. Rốt cuộc bọn họ có gì muốn nói với tôi? Ông lão nói, đại tiểu thư Triệu tổng mất rồi. Mục Ninh Khê nghe xong thì hốt hoảng. Cái gì? Năm đó vì Mục Kỳ Kỳ hãm hại mà mình với Triệu tổng cho rằng mình đã làm mất hết mặt mũi gia đình, ba liền đuổi mình ra khỏi nhà. Cho tới tận bây giờ mình vẫn còn nhớ rõ gương mặt đắc ý của Mục Kỳ Kỳ và mẹ cô ta. Mục Ninh Khê ôm Huyên Huyên vào trong xe, không ngờ 5 năm sau mình lại trở về nhà như vậy. Mục Tử Huyên lo lắng hỏi, má mì không vui sao? Cô xoa đầu Huyên Huyên, không có, lát nữa vào trong, Huyên Huyên lên lầu chơi nhé. Người lớn có chuyện cần nói biết chưa, không thể để Huyên Huyên nghe thấy những chuyện đó được. Mục Tử Huyên lo lắng nhìn cô, vâng, nơi này chắc chắn từng xảy ra chuyện khiến má mì thương tâm, lát nữa nếu như có ai làm má mì tức giận, mình nhất định sẽ cho tên đó một bài học. Một lát sau, Mục Ninh Khê nói với ông quản gia cảm phiền bác bế đứa nhỏ lên lầu nghỉ ngơi. Quản gia đáp, vâng thưa đại tiểu thư. Mục Ninh Khê tiến lại, ba gọi tôi về có việc gì? Ba hỏi cô, Ninh Khê Triệu tổng mất rồi, đứa nhỏ này có phải con của ông ta không? Mục Kỳ Kỳ đắc ý nói, nếu như nó thực sự là con của chị và Triệu tổng, vậy thì chị phát tài rồi. Dù sao cũng là đứa con duy nhất của Triệu tổng, nhận quyền thừa kế là đương nhiên. Mục Kỳ Kỳ tựa vào Hoắc Liên Sinh vuốt áo anh. Đến lúc đó đừng quên người nhà là chúng em đây nha, đúng không Liên Sinh? Hoắc Liên Sinh ngập ngừng, đúng vậy. Mục Ninh Khê buồn nôn mà bảo, quyền thừa kế công ty đối với một bác sĩ như tôi có ích gì, tôi cũng không phải người kinh doanh. Ba của Mục Ninh Khê liền giải thích, con không biết cũng không sao, ba có thể giúp con quản lý, chỉ cần con ra mặt chứng minh đứa nhỏ là của con với Triệu tổng, ba sẽ giúp con đoạt về công ty Triệu thị. Mục Ninh Khê quay mặt nghĩ, bây giờ một câu xưng ba, hai câu xưng ba, nhớ năm đó lúc đuổi tôi đi, lại luôn miệng một mực đòi đoạn tuyệt quan hệ với tôi, thật kinh tởm. Cô liếc mắt nói với họ, đáng tiếc có lẽ khiến các người thất vọng rồi, bởi vì đứa nhỏ là do tôi nhận nuôi. Ba cô nghe vậy thì tức giận, cái gì không phải con của Triệu tổng, mà là do mày nhận nuôi. Mục Ninh Khê bình tĩnh, đúng vậy, thủ tục giấy tờ nhận nuôi đều có đầy đủ. Nếu ba không ngại phiền phức có thể đi kiểm tra, có lẽ kết quả sẽ khiến ba thất vọng đó. Đề phòng có ngày hôm nay, mình đã sớm chuẩn bị giấy tờ nuôi nhận giả, tuyệt đối sẽ không để Huyên Huyên có bất kỳ quan hệ gì với Triệu tổng. Lão già tức giận chỉ tay, mày, sau đó mà mẹ kế kéo ông ngồi xuống. Ai ra nhận nuôi thì nhận nuôi vậy, không phải con của Triệu tổng thì càng tốt, cả hai đều bớt giận đi, hiếm có lần tới đây cùng ngồi uống trà nói chuyện phiếm cũng tốt mà. Rồi bà quay ra bàn bạc với Mục Kỳ Kỳ, lời Mục Ninh Khê không đáng tin, con đi kiểm tra lại xem. Mục Kỳ Kỳ đứng dậy, lát nữa con còn có việc ra ngoài, con lên lầu dặm lại lớp trang điểm, không ngồi nói chuyện với mọi người nữa. Cô lên phòng rồi mở cửa ra nhìn Mục Tử Huyên, ngủ say rồi. Mục Kỳ Kỳ mở ngăn kéo rồi lấy chiếc kéo ra, chỉ cần lấy máu của mày và Triệu tổng đem đi xét nghiệm quan hệ huyết thống, đợi có kết quả. Mục Ninh Khê liền hết đường chối cãi. Cô giơ chiếc kéo ra, đến lúc đó tài sản của nhà họ Triệu sẽ chính là của tao. Mục Ninh Khê chẳng qua chỉ là vỏ bọc bề ngoài thôi, nào tiểu tử thối, để tao lấy chút máu của mày nào. Lúc này mọi người đang cùng nói chuyện, đột nhiên trên lầu có tiếng hét lớn, Mục Ninh Khê lo lắng nghĩ, âm thanh gì vậy? Không phải là Huyên Huyên xảy ra chuyện gì chứ? Mọi người cùng chạy lên lầu. Mục Ninh Khê sợ hãi mở cửa phòng ra, mẹ con không chịu được nữa, mau cứu con, Mục Kỳ Kỳ nằm run rẩy trên sàn. Hoắc Liên Sinh tiến lại nắm lấy tay cô, bé con cô ấy làm sao vậy? Mục Tử Huyên dụi mắt, chú vừa nãy cháu đang mơ màng ngủ, vừa tỉnh dậy thì thấy cô ấy tay cầm kéo, vừa tiến tới phía cháu vừa cười xấu xa. Mục Ninh Khê hốt hoảng, cái gì? Bà mẹ kế lúc này lo lắng nghĩ, tiêu rồi, xem ra là bị thằng bé phát hiện rồi. Hoắc Liên Sinh hỏi Huyên Huyên, tại sao cô ấy lại cứ cười mãi không ngừng vậy? Mục Tử Huyên chạy đi, cháu không biết, má mì. Huyên Huyên sợ lắm. Mục Ninh Khê ôm lấy cậu bé, Huyên Huyên đừng sợ. Cô liền bảo, tôi đã nói rõ đứa trẻ này là do tôi nhận nuôi, vậy mà các người còn nhất quyết không buông tha. Ba của cô ấp úng, ta chỉ là, ông nghĩ thầm, sao Kỳ Kỳ lại ngu ngốc tới vậy, bị Ninh Khê phát hiện rồi, sau này muốn tìm cách chứng minh quan hệ giữa đứa nhỏ và Triệu tổng sẽ càng khó hơn. Mục Ninh Khê tức giận bước ra, thôi bỏ đi, sau này tôi sẽ không về Mục gia nữa, mong ba cũng đừng tới quấy rầy chúng tôi nữa. Mục Tử Huyên nghĩ thầm, xem ra màn biểu diễn của mình rất thành công nha. Bà mẹ kế lúc này mới bảo, khoan đã Ninh Khê, tốt xấu gì con bé cũng là em gái con, bây giờ nó cứ cười như vậy, nhất định là có nguyên do gì đó. Con là bác sĩ có thể nghĩ cách chữa cho con bé không?
Mục Kỳ Kỳ cúi đầu cười, ha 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 ha. Mục Ninh Khê nghĩ, đó là do Mục Kỳ Kỳ tự làm tự chịu, còn muốn mình giúp cô ta đừng hòng. Mục Tử Huyên che tay nói thầm, má mì cái cô người xấu này vừa nãy bị con điểm huyệt cười, trong chốc lát sẽ cười không ngừng hay là chúng ta. Mục Ninh Khê mỉm cười, không ngờ con trai ngoan của má mì lại có lúc nghịch ngợm như vậy, lợi hại thiệt nha. Bà mẹ kế dò hỏi, Ninh Khê rốt cuộc có cách nào không? Mục Kỳ Kỳ vẫn tiếp tục cười không ngừng, ha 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 ha. Mục Kỳ Kỳ giơ tay lên, em đồng ý, chỉ cần giúp em ha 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 ngừng cười, làm gì em cũng đồng ý. Mục Ninh Khê liền nói, muốn ngừng cười thì nhất định phải để người khác đánh thật mạnh huyệt dừng cười, mỗi bên má có một huyệt này, nhất định phải đánh nhiều lần mới có thể ngưng cười lại, em đồng ý chứ? Mục Tử Huyên nghĩ thầm, cái huyệt dừng cười này rõ ràng là do má mì tự bịa ra để trừng trị kẻ xấu ức hiếp mình, ha ha ngồi xem má mì đánh kẻ xấu. Bà mẹ kế nghe vậy thì lo lắng, Ninh Khê không còn cách nào khác sao? Mục Ninh Khê lạnh lùng, xin lỗi tôi chỉ biết duy nhất cách này thôi. Mục Kỳ Kỳ run rẩy khóc lóc, chị cứu em, mau đánh em đi, em sắp cười tới chết mất. Mục Ninh Khê thích thú tiến lại tát cô, được vậy liền theo ý em. Bốp, cái tát này là đánh vì 5 năm trước cô câu dẫn vị hôn phu của tôi. Bốp, cái tát này là đánh vì 5 năm trước cô hại tôi bị Triệu tổng cưỡng bức. Bốp, còn cái này là đánh vì ngày hôm nay cô suýt chút nữa hại đến Huyên Huyên. Mục Kỳ Kỳ đau đớn khuỵu xuống, chị đừng đánh nữa, em ổn rồi, em ổn rồi. Mục Ninh Khê nhìn cô rồi nói, được bây giờ đi ngâm nước lạnh một đêm, đảm bảo sau này em sẽ không phát bệnh lại nữa. Cô ôm Huyên Huyên bước ra, tôi có việc tôi về trước đây. Lúc này Hoắc Liên Sinh đứng ở cửa, ngỏ lời muốn đưa cô về. Ninh Khê em muốn về sao, anh lái xe đưa em về nhé. Mục Ninh Khê từ chối. Bây giờ hôn thê của anh là Mục Kỳ Kỳ không phải là tôi, hãy đi chăm sóc vị mỹ nhân đa tình kia của anh đi, tôi có thể tự trở về. Hoắc Liên Sinh nghĩ thầm, nếu không phải năm đó Mục Kỳ Kỳ tính kế mình cũng không rơi vào cái bẫy của cô ta. Bây giờ Triệu tổng đã chết, anh nhất định sẽ theo đuổi lại em. Mục Ninh Khê đang chăm chú làm việc, Hoắc Liên Sinh cầm bông hoa tiến lại gần cô, Ninh Khê có rảnh cùng anh ăn bữa trưa không? Mục Ninh Khê không thèm nhìn anh ta mà nói, mang hoa đi đi, tôi không ăn với anh có bệnh thì xuống lầu lấy sổ khám, không bệnh thì mời rời khỏi văn phòng tôi ngay lập tức. Hoắc Liên Sinh liền bảo, chỉ là muốn cùng em ăn một bữa cơm mà thôi, anh không có ý gì khác, lẽ nào em không định cho anh chút mặt mũi này sao? Mục Ninh Khê ngẩng đầu, năm đó anh và Mục Kỳ Kỳ cắm sừng tôi, anh có quan tâm tới thể diện của tôi không? Bây giờ lại muốn tôi giữ thể diện cho anh, đúng là nực cười. Mục Ninh Khê không thèm nhìn hắn mà bước ra ngoài, xin lỗi tôi còn phải đi khám cho bệnh nhân, tôi đi trước đây. Hoắc Liên Sinh liền giữ cửa lại, Ninh Khê khoan đã, Ninh Khê năm đó là do anh sai, anh không nên giấu giếm em qua lại với Mục Kỳ Kỳ, anh rất hối hận, tất cả là do Mục Kỳ Kỳ dùng đứa nhỏ để ép anh ở bên cô ta. Về sau đứa nhỏ ngoài ý muốn mà mất đi, bây giờ anh thực sự hối hận. Mục Ninh Khê hỏi hắn, là cô ta ép hay chính anh tự nguyện? Mang thai không bao lâu thì gặp tai nạn xe, thử hỏi đứa trẻ sao có thể giữ? Hoắc Liên Sinh nhìn cô, thực sự không thể cho anh thêm một cơ hội sao? Mục Ninh Khê tức giận, anh có tránh ra không? Không tránh tôi sẽ hét lên đó. Hoắc Liên Sinh cáu giận, rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt, nếu em đã vô tình như thế, vậy thì đừng trách anh. Mục Ninh Khê vùng vẫy, khốn nạn bỏ tôi ra. Hoắc Liên Sinh kéo áo cô ra, em thật thơm. Mục Ninh Khê hét lên, cứu mạng có ai không, xin hãy cứu tôi hu hu. Lúc này Mạc Khải Ngao đi ngang qua, đây là giọng của Mục Ninh Khê. Mạc Khải Ngao đạp cửa tiến vào, Hoắc Liên Sinh hốt hoảng, Mạc Khải Ngao tiến lại đánh Hoắc Liên Sinh, mau bỏ cái tay bẩn thỉu của mày ra. Hoắc Liên Sinh ngã xuống, Mạc Khải Ngao, đây là chuyện giữa tao và Ninh Khê, mày là cái thá gì mà muốn nhúng tay vào chuyện giữa tao và cô ấy? Mạc Khải Ngao liền nói, việc tao là gì mày không cần quan tâm, tao chỉ biết là loại hành vi của mày bây giờ tới người bình thường nhất cũng cảm thấy ghê tởm, nếu như để tao biết mày còn có ý đồ xấu với Mục Ninh Khê, vậy thì Hoắc gia chờ mà nhận xác mày đi, nghe rõ chưa? Hoắc Liên Sinh sợ hãi, nghe thấy rồi. Mạc Khải Ngao quát, còn chưa cút đi. Hoắc Liên Sinh bò dậy rồi bước ra. Mạc Khải Ngao nói, Mục Ninh Khê không sao chứ, đứng dậy được không? Mạc Khải Ngao đưa tay kéo cô dậy. Mục Ninh Khê run rẩy, tôi vẫn ổn cảm ơn. Một lát sau hai người bước ra ngoài, chuyện với Hoắc Liên Sinh là như vậy. Đúng rồi, sao lúc đó anh lại vừa hay đi qua văn phòng tôi? Mạc Khải Ngao gõ đầu Mục Ninh Khê, đồ ngốc, cô quên là hôm nay phải kiểm tra cho bà tôi sao? Thấy cô mãi chưa tới tôi mới phải đi tìm cô. Mục Ninh Khê khóc lóc, hu hu hu, hóa ra là tôi tự cứu chính mình à, thật cảm động. Mạc Khải Ngao nghe thế thì hốt hoảng nghĩ, lại còn cảm động vì sự ngốc nghếch lơ đãng của bản thân mình nữa. Trên đời này có còn ai ngốc hơn cô ấy nữa không? Đừng nhiều lời nữa, mau đi thôi. Mục Ninh Khê liền nói, Mạc Khải Ngao, anh mà còn bắt nạt tôi nữa, tôi sẽ mách với bà nội Mạc, để bà nội Mạc trừng trị anh. Mạc Khải Ngao bảo cô, mau đi thôi, đừng nói linh tinh nữa. Lúc này có một giọng nói vang lên, là ba ba. Hai người hốt hoảng. Mục Kỳ Kỳ tiến lại, Ninh Khê, sao cô lại đi cùng với vị hôn phu của tôi vậy? Ninh Khê liền đáp, hiện tại tôi là bác sĩ phụ trách bà nội Mạc, bởi vậy tôi ở cùng với Mặt tổng cũng chỉ để thảo luận tình trạng hồi phục của bà nội Mạc,
Tôi không thấy có điều gì không thỏa đáng ở đây cả. Ninh Khê khoác trên mình chiếc áo blue nghiêm túc nói. Cô thì không có gì nhưng tôi thì lại có đấy. Tô Y Hân trừng mắt tỏ vẻ khinh thường, thấy người trước mặt không hiểu lý lẽ cô cũng đành bất lực đáp. Cây ngay không sợ chết đứng, nếu cô nhất định muốn bôi nhọ đặt điều về tôi vậy tôi cũng chẳng còn gì để nói. Khải Ngao anh nhìn cô ấy xem vậy mà lại nói em bôi nhọ cô ấy. Tô Y Hân khoác lấy tay mặc Khải Ngao cố nũng nịu. Khải Ngao nhìn người phụ nữ trước mắt cảm thấy vô cùng phiền phức, liền hất cánh tay cô ta khỏi người mình. Đừng có hô tao gọi nhỏ nữa, nơi này là bệnh viện, cô không biết bà nội còn đang nghỉ ngơi trong phòng sao? Em. Trước hành động đường đột của anh, Tô Y Hân tái mặt, nói rồi anh dứt khoát bỏ lại cô ta phía sau, mở cửa phòng mời Ninh Khê vào phòng bệnh. Đi thôi, đừng chậm trễ việc thăm khám cho bà tôi. Được thôi. Tô Y Hân nhìn hai người trước mặt liền tức đỏ mắt. Từ hồi đại học Khải Ngao đã vô cùng để ý tới Mục Ninh Khê, chỉ là thứ rẻ rách xin một đứa con hoang mà đòi câu dẫn nam nhân của tao sẽ cho mày biết thế nào là lễ độ. Trong phòng bệnh, Ninh Khê ân cần hỏi han tình trạng bệnh của bà nội Khải Ngao. Bà nội mặc mấy ngày nay bà có cảm thấy chỗ nào không khỏe không? Mấy ngày qua ta cảm thấy là ta đã hồi phục tốt lắm, bao giờ ta mới có thể xuất viện? Ninh Khê nhìn khí sắc của bà có vẻ rất tốt nên tươi cười đáp. Chiều nay cháu sẽ bảo y tá tới kiểm tra tổng thể cho bà, nếu như không có vấn đề gì thì bà có thể về nhà rồi. Bỗng bà nội cầm lấy tay cô không nỡ buông. Bác sĩ Mục ta còn muốn ở cạnh cháu nhiều hơn, Khải Ngao hay là cháu mời bác sĩ Một tới nhà ta làm bác sĩ tư nhân đi có được không? Lời đề nghị vừa rồi của bà thật sự đúng ý anh. Tuy nhiên tổng tài vẫn dè dặt hỏi, bà nội hỏi cô có đồng ý tới nhà chúng tôi không? Tại sao cô không trả lời? Hả, bà nội có nói thế sao? Ninh Khê ngại ngùng, bỗng nhiên Tô Y Hân đẩy cửa bước vào. Bà ơi, cháu dẫn Chất tới thăm bà đây. Nào Lân Lân con mau đến chào cụ đi. Cậu bé bóp mũi tỏ vẻ chán ghét. Mẹ trên người cụ toàn mùi thuốc thôi, khó ngửi lắm, con không muốn tới gần. Nghe con trai nói vậy cô Y Hân nhíu mày. Lân Lân, con đang nói gì đấy, nghe lời mẹ nào. Mai tới chào cụ đi, sau đó mẹ sẽ đưa con đi ăn một bữa ngon. Tiểu tử gào khóc nức nở khiến cô ta không kịp trở tay. Con muốn về nhà, con muốn ăn ngon, chúng ta về đi mẹ. Lân Lân đừng nháo nữa, nghe lời mẹ nào. Có lẽ lúc này Tô Y Hân cần một cái quần để đội ngay lập tức. Cô ta muốn dẫn con trai mình đến để lấy lòng bà nội, nhưng lại bị vả mặt một cú đau đớn. Bà nội tức giận, đủ rồi, không muốn tới thì đừng tới thăm tôi. Vội giải thích, bà nội thằng bé chỉ là gan nhỏ nên nhút nhát, thực ra cháu nó rất quý bà. Bà nội khó chịu lườm đàn bà mưu mô, mặc ra nhà chúng tôi không có người nào gan nhỏ, tại sao tôi thấy thằng bé không kế thừa chút ít gì tính cách của Khải Ngao nhỉ? Vừa nghe bà nói đến việc con mình không giống Khải Ngao, liền nũng nịu bám lấy anh. Khải Ngao, anh nói gì đi chứ? Bà nội không hoan nghênh hai người đi ra ngoài đi. Đáp lại chỉ là ánh mắt lạnh nhạt không chút biểu cảm. Dáng vẻ vừa rồi của anh làm cho Tô Y Hân hoảng sợ, cô ta vội bế con mình lùi ra xa. Vậy ngày khác em lại tới thăm bà, em đi trước đây. Chứng kiến hết cảnh vừa rồi, Ninh Khê không khỏi thương tiếc dù đã vừa mới làm khó mình. Tốt xấu gì thì Tô Y Hân cũng đã sinh cho anh một đứa nhỏ, đứa trẻ không ngoan thì từ từ dạy dỗ lại, sao anh lại dùng thái độ như vậy đối xử với người nhà? Mạc tổng búng trán cô yêu chiều, đồ ngốc thì làm sao có thể đoán được cách nghĩ của tôi. Trong khi cô chỉ kịp phản ứng thì bỗng tiếng tin nhắn từ điện thoại vang lên. Mục Ninh Khê nhìn màn hình hiển thị mà tay run run, miệng thốt ra hai tiếng, Huyên Huyên. Tinh, tiếng tin nhắn vang lên, Ninh Khê mở điện thoại đọc tin nhắn, tay rung rung. Hóa ra Mục Kỳ Kỳ gửi cho cô, nội dung trong đó là: chính chị đã xúi giục Hoắc Liên Sinh chia tay tôi, muốn cứu con trai, hãy tới khu vui chơi, nếu còn chậm trễ nó sống hay chết tôi cũng không dám chắc nữa. Ninh Khê quay sang nhìn Khải Ngao với vẻ lo lắng, cô nói, Huyên Huyên bị bắt cóc rồi làm sao bây giờ? Tôi và cô cùng tới khu vui chơi. Tôi không tin Mục Kỳ Kỳ có gan động tới đứa nhỏ. Anh ôm lấy vai Ninh Khê trấn an. Trên đường đi, Mạc Khải Ngao lái xe với tốc độ cực nhanh, bên ghế phụ Ninh Khê đang không ngừng gọi điện thoại cho Tiểu Huyên nhưng chỉ nhận lại lời thông báo của tổng đài, xin lỗi, thuê bao quý khách vừa gọi hiện không liên lạc được, xin quý khách vui lòng gọi lại sau. Ninh Khê siết chặt điện thoại, miệng liên tục lẩm bẩm cầu cho Tử Huyên con trai cô bắt máy. Huyên Huyên nhất định không được xảy ra chuyện gì, thằng bé là mạng sống của mình. Khải Ngao nhìn cô đang nước mắt giàn giụa đứng ngồi không yên liền siết chặt vô lăng, trong lòng hạ quyết tâm. Xe vừa đến nơi, Ninh Khê gấp gáp mở dây an toàn nhưng mãi không được. Sao không cởi ra được? Không cởi ra được. Trong lúc cô loay hoay, một đôi tay xuất hiện giúp đỡ. Đừng lo lắng, có tôi ở đây, tôi sẽ không để Huyên Huyên chịu bất cứ thương tổn nào. Khải Ngao đứng trước cửa xe giang cánh tay ngỏ ý sẽ cùng cô cứu được Tiểu Huyên. Ninh Khê dưng dưng nhìn người đàn ông trước mặt, chân vội rảo bước theo sau bóng lưng vững chãi này. Tiếng hét phát ra từ tàu lượn siêu tốc. Ninh Khê ngờ vực, là Huyên Huyên. Cô buông tay Khải Ngao chạy đến nhanh nhất có thể, bỗng anh cản cô lại. Đừng kích động vậy, nghe kỹ lại đi, đó là tiếng của con gái. Cứu tôi. Tàu tiến lại gần hơn với tầm mắt của hai người, thật sự không phải Tử Huyên. Ninh Khê sứt mướt hỏi, vậy phải làm sao bây giờ? Khải Ngao trầm mặc giây lát rồi quyết đoán nắm lấy cổ tay Ninh Khê chạy đi. Đi, chúng ta tới phòng giám sát xem thử. Trước cửa phòng giám sát, trên tay nắm cửa có treo một chiếc ba lô hình gấu trúc panda, đó là ba lô mà Huyên Huyên đeo hôm nay.
Ninh Khuê hét lên, Huyên Huyên, cánh cửa mở ra kèm theo tiếng gọi đồng thanh. Một đứa bé đang ngồi trước máy tính cùng nữ quản lý, chị ơi, hình như dì của em vẫn thấy chưa đủ phấn khích hay là chúng ta để dì đi thêm một vòng nữa đi. Được nghe theo bảo bối, nhìn Huyên Huyên bình an an vô sự, còn đang nghịch ngợm xúi giục người quản lý cho Mục Kỳ Kỳ một bài học. Mà hai người phụ huynh như chết lâm sàng, nhìn Mục Kỳ Kỳ đang đau khổ chịu đựng trên màn hình. Ninh Khê đứng hình mất 5 giây, chuyện gì đang diễn ra vậy? Không phải sẽ là cô ta trói Huyên Huyên lên tàu lượn siêu tốc, chụp hình uy hiếp mình sao? Tại sao giờ lại đổi thành Mục Kỳ Kỳ ngồi trên tàu lượn siêu tốc? Huyên Huyên con đang làm gì vậy? Má mì của em tới rồi. Nhìn thấy cô mắt Tử Huyên liền phát sáng, vội chạy về phía hai người họ đang đứng mà ôm chầm lấy Ninh Khê. Chị quản lý thầm nghĩ, oa, ba của tiểu bảo bối thật đẹp trai. Má mì cũng rất xinh đẹp, cô lo lắng hỏi Tiểu Huyên đang bám lấy mình, Huyên Huyên con không sao chứ? Đương nhiên là con không sao rồi, cháu chào chú Mặc. Đáp lời cô rồi Tiểu Yêu Tinh lại quay sang nhìn Khải Ngao lễ phép nói. Lòng thầm nghĩ, xem ra chú Mặc với má mì có hy vọng phát triển nha, chú chào Huyên Huyên. Khải Ngao dịu dàng vuốt ve, Huyên Huyên rốt cuộc chuyện là thế nào? Ninh Khê vẫn chưa hiểu cớ sự nên gặn hỏi. Em hèm, Tiểu Huyên nhanh nhảu tường thuật lại mọi việc, lúc tan học có hai chú người xấu tới bắt con. Sau đó giao con cho dì nói đưa con đi khu vui chơi, rồi bảo con chơi tàu lượn siêu tốc. Tuy nhiên lúc tàu sắp khởi hành, con nói con phải đi vệ sinh rồi chạy xuống trước, dì ấy không kịp nhảy xuống theo con. Hi hi, Mục Kỳ Kỳ chỉ vì một tên đàn ông tệ bạc mà lại dám bắt cóc Huyên Huyên thật đáng hận. Nghe con mình kể lại mà Ninh Khê đằng đằng sát khí. Huyên Huyên ghé sát vào tai cô và nói, dì nói với chị Ú là phải chụp hình con khóc, con biết là dì ấy muốn khiến mẹ lo lắng vì con, nên sau khi chạy thoát con liền để dì ấy tự chơi một mình không ngừng lại luôn. Ninh Khê hả hê ôm lấy Tiểu Huyên xoay một vòng, má mì con thông minh không? Huyên Huyên nhà ta là giỏi nhất. Nhìn hai mẹ con đang vui vẻ trước mặt, Khải Ngao mặt tối sầm. Hai người này lấy nhầm kịch bản nhân vật phản diện phải không? Ninh Khê bước đi. Huyên Huyên không sao là tốt rồi, chúng ta đi thôi. Vậy đợi tới lúc nào thì để dì của đứa trẻ rời tàu lượn? Chị Ú gọi vọng lại, tay đưa vào trong áo lấy ra một tấm thẻ đen lạnh lùng nói, để cô ta chơi thêm 1 giờ nữa đi, cho cô ta chơi đủ thì thôi. Bên này Mục Kỳ Kỳ đã xanh mặt. Cứu mạng, tôi muốn đi vệ sinh. Du khách đứng phía dưới nhìn người phụ nữ một mình ngồi trên tàu mà cảm thán. Nghe nói hôm nay tàu lượn siêu tốc bị thuê trọn gói, mọi người nghe cô ta la lên thích thú chưa kìa. Bỗng có người reo lên, ế, sao trên xe lại có nước gì thế kia? Trên đường quay về Tiểu Huyên hỏi, má mì sao má mì lại đi cùng với chú Mặc vậy? Có phải hai người lại quay lại với nhau không? Ninh Khê giữ người vội nói cái gì là quay lại với nhau, má mì với chú ấy căn bản còn không thân quen được chưa? Tiểu Huyên nghe mẹ nói liền lắc lắc đầu. Ninh Khê giải thích bởi vì vừa nãy má mì khám bệnh cho bà nội Mặc, đúng lúc ấy thì nhận được tin nhắn của dì xấu xa, chú Mặc tốt bụng nên đưa mẹ tới cứu con còn không mau cảm ơn chú ấy. Nói rồi Ninh Khê chọc vào mũi Tiểu Huyên tinh nghịch, cậu bé quay sang hỏi Khải Ngao, chú Mặc cháu có thể tặng chú một món quà được không? Tất nhiên rồi, Khải Ngao sảng khoái đáp. Sau khi nhận được lời đồng ý của Khải Ngao, Tử Huyên bắt đầu lục lọi từ ba lô, cậu bé lấy ra một món đồ thủ công. Đây là sản phẩm cháu đã làm được trong giờ thủ công, nó được gọi là một ngôi nhà hạnh phúc. Mặc váy màu hồng là má mì, mặc đồ tây là màu xanh là ba, còn mặc quần áo màu vàng là cháu. Tiểu Huyên gãi đầu ngại ngùng, thấy vậy anh ngồi xuống nhìn món đồ nhỏ nhắn đáng yêu trên tay cậu bé. Tử Huyên tiếp tục nói cảm ơn chú Mặc đã đưa má mì tới cứu cháu. Cháu muốn tặng chú một món quà nhỏ này, hy vọng chú sẽ thích. Nhìn hai người hòa hợp, Ninh Khê mỉm cười thầm nghĩ đứa trẻ này. Khải Ngao cầm trên tay nhân vật hình người do Tử Huyên nặng mà cười nói, chú rất thích món quà này, chú có thể ôm cháu không? Tất nhiên là được ạ. Tử Huyên vui mừng đáp. Ba người họ tiếp tục rảo bước trên con đường. Tiểu Huyên cười lớn, ha ha, cao quá, chú Mặc của cháu thật lợi hại, cháu còn chưa nhìn thấy hết sự lợi hại của chú đâu. Vừa nói Khải Ngao vừa nhìn Ninh Khê. Ninh Khê ngại ngùng nói vừa nãy thật sự cảm ơn anh, Mặc tổng. Khải Ngao thừa nước đục thả câu nói, lần này cô nợ tôi một món nợ nhân tình đó, anh muốn thế nào? Ninh Khê ấp úng đáp, sau khi bà tôi ra viện, cô phải định kỳ tới nhà tôi thăm khám sức khỏe cho bà, không được phép từ chối. Vừa nói anh vừa đặt Tử Huyên lên xe, nghe Cảnh Khao đặt điều kiện. Tiểu Huyên đã cười tinh nghịch, được nha. Ninh Khê ngại ngùng nói, Huyên Huyên ai cho con nói linh tinh vậy, mami tới đây con bảo cái này nè. Ngồi lên xe cùng Tử Huyên, má mì có phải chú Mặt thích má mì đúng không? Cô ngại đỏ mặt lòng hốt hoảng, đùa gì thế? Ninh Khê nhỏ giọng ghé vào tai Tiểu Huyên nói, không được nói vớ vẩn, biết chưa? Không phải má mì đã từng kể cho con rồi sao? Thân phận của chú Mặc không tầm thường, bởi vì chú ấy có tiền cho nên má mì tự ti ư? Tiểu Huyên thắc mắc hỏi. Khải Ngao ngồi trên ghế lái vểnh tai nghe được hết cuộc hội thoại của hai người họ. Nghe Tiểu Huyên nói vậy nên Ninh Khê bắt đầu tự mãn, không phải má mì của con luôn rất tự tin nha. Một người phụ nữ xinh đẹp như má mì của con đây, sao có thể thấy tự ti được, chỉ là má mì không nhìn chúng anh ta mà thôi, ha ha ha. Hé, chưa kịp đắc ý lâu thì Ninh Khê nhìn thấy Khải Ngao đang liếc mắt nhìn mình với vẻ khó hiểu 3.3. Ninh Khê hoảng loạn. Tiêu rồi Mặc Khải Ngao nghe hết rồi, thấy Ninh Khê chột dạ. Khải Ngao khó hiểu, cô ấy là đồ ngốc sao?
Mèo méo meo mèo meo meo, tiếng chuông điện thoại vang lên là quản gia gọi. Khải Ngao bắt máy, thiếu gia Tô tiểu thư tới đây rồi, bị thương ở chân, hiện tại đau không cách nào đi được. Tô tiểu thư nói không ai được đưa cô ấy đi, cô ấy nhất quyết phải đợi được thiếu gia trở về. Bây giờ chúng tôi phải làm sao đây? Vừa nghe những lời trên, Khải nghe mặt tối sầm đáp, tôi sẽ trở về ngay, bảo cô ta chờ tôi. Lòng anh thầm bất an, Tô Y Hân nhất định lại muốn giở trò gì đây. Khải Ngao quay lại nói với Mục Ninh Khê, cô có thể tới nhà tôi một chuyến không? Có một người bị bệnh, chỉ có cô mới trị được cô ta mà thôi. Mục Ninh Khê cùng Huyên Huyên ngạc nhiên hỏi chấm trên đầu, cô ngơ ngác nói, chỉ có tôi mới trị được sao? Lát sau tại tư viên của Mạc gia, chú Mạc, tòa nhà này có màu xanh nè, giống như cung điện của người đẹp ngủ trong rừng vậy. Tiểu Huyên reo lên thích thú. Khải Ngao cùng Ninh Khê dẫn Tiểu Huyên rảo bước tiến vào nhà. Khải Ngao sảng khoái nói, sau này lúc nào cháu muốn cũng có thể tới đây chơi nha. Thật ạ, thân là khách nên Ninh Khê nhắc nhở con mình. Huyên Huyên, không được nghịch ngợm, cô đừng lo, ở cạnh tôi cứ để Huyên Huyên vô tư thoải mái, không nhất thiết phải tỏ ra hiểu chuyện. Ninh Khê chưa kịp đáp lời thì nữ quản gia đã nói, thiếu gia đã chuẩn bị xong rồi. Ninh Khê nhận lấy chiếc hộp cứu thương từ tay quản gia và dặn dò, Huyên Huyên con theo bác quản gia đi nghỉ ngơi nhé, một lát nữa má mì sẽ quay lại. Vâng ạ, cậu bé ngoan ngoãn đáp. Quản gia bế Huyên Huyên đi, cậu bé vẫy vẫy tay. Má mì chú Mặc lát gặp lại sau nha. Trong biệt thự, Tô Y Hân đang nằm vắt chân lướt điện thoại, quát lớn hỏi cậu con trai, Lân Lân ba con tới chưa vậy? Cậu bé có vẻ chững chạc hơn, đang ngồi trên ghế mắt hướng ra cửa sổ, bỗng cậu reo lên tới rồi tới rồi. Tốt, nhớ lát nữa ba ba tới con phải nói là chân mẹ bị thương, nhớ là rất nghiêm trọng đó. Xoay người lấy chăn phủ kín từ đầu đến chân. Xong việc mẹ sẽ đưa con đi ăn một bữa no nê. Được thôi, cậu bé nhảy xuống ghế. Khải Ngao đẩy cửa bước vào cùng với Ninh Khê. Chưa kịp nói gì Tô Y Hân đã bắt đầu diễn xuất. Khải Ngao, anh mau tới xem em này, người ta vì muốn nấu cơm cho anh, hấp tấp vội vàng chạy vào nhà nên bị trẹo trên mất rồi. Trước chất giọng ống ống ẹo của Khải Ngao chỉ lạnh lùng nói, tôi cho phép cô tùy ý ra vào nhà tôi từ lúc nào vậy? Em, khẩu sượng chân nhanh chóng ngồi xuống. Bỗng ánh mắt của chuyển hướng nhìn sang người đến cùng anh, đợi đã, tại sao Mục Ninh Khê, sao cô lại ở đây? Chất vấn, từ bao giờ Mặc gia lại có thể tùy tiện tới lui như vậy? Cô nghĩ mình cũng xứng bước vào cửa lớn Mặc gia sao? Giận run người tay chỉ vào Ninh Khê. Ninh Khê khinh thường quay sang qua hỏi Khải Ngao, đây chính là bệnh nhân mà anh muốn tôi chăm sóc sao? Tại sao tôi lại thấy cô ta chẳng có vẻ mang bệnh gì cả, ngược lại hỏa khí có vẻ lớn lắm? Khải Ngao tiếp lời, đã biết cô ta không bệnh lại giả vờ tìm bệnh, cô cứ giúp cô ta chữa trị đi. Được vậy, để tôi giúp cô ta trị bệnh. Ninh Khê cười với vẻ tà ác, cô muốn làm gì vậy? Tô Y Hân thắc mắc hỏi, mặt tái nhợt. Ninh Khê ngồi xuống nâng chân của lên và nói, đúng là hơi sưng thật. Cô muốn nhanh chóng khỏi hay là muốn trị khỏi triệt để? Ra vẻ khinh người, không có cách nào vừa nhanh vừa hiệu quả sao? Xem ra bác sĩ Mục cũng chỉ có thế thôi. Thấy dáng vẻ đắc ý của Ninh Khê cũng không lo lắng, cô cười gian xảo, nếu như cô đã kiên quyết như vậy tôi đề nghị cô bó bột nha. Nghe vậy Tô Y Hân run rẩy chỉ vào Ninh Khê ra uy. Mục Ninh Khê, cô dám động tới tôi? Nội tâm của bắt đầu đấu tranh, bó bột xong nhất định sẽ rất xấu xí, mình còn mặt mũi nào đi tìm Khải Ngao nữa chứ? Khải Ngao lạnh lùng phụ họa thêm vào, bó bột cho cô ta đi, để sau này cô ta bớt tới Mặc gia nữa, cũng đỡ phải chẳng làm gì cũng bị thương. Nữ quản gia cố định lên trên giường bắt đầu băng bó, ba la xì bùa. Được rồi, chúng tôi đi đây. Ninh Khê vỗ tay cười thỏa mãn. Sau khi họ rời đi, con trai của Tô Y Hân bước vào nhìn thấy mẹ mình. Mẹ sao vậy? Ố là la, bất ngờ chưa bà già? Gậy ông đập lưng ông. Lúc này chân của Tô Y Hân đã bị bó thành một cái chân giò, không khác gì tự mình hại mình. Tức giận hét lên với nước mắt giàn giụa, hãy đợi đấy, rồi có ngày tao cho mày biết mặt. Má mì giường nhà chú mặt êm ái thật đó. Tiểu Huyên mặc đồ ngủ bò sữa nhún nhảy trên giường. Ninh Khê bước vào nhắc nhở, Huyên Huyên, chúng ta chỉ ngủ ở đây một đêm thôi, sáng sớm mai phải trở về rồi. Lòng cô thầm nghĩ, nếu không phải vì trời đã khuya, Mặc Khải Ngao sao có thể cho mình và Huyên Huyên ở lại, tốt nhất là cứ yên yên ổn ổn ngủ lại một đêm, để sáng mai là có thể rời đi rồi. Cậu bé bắt đầu giở trò tinh nghịch, hôm nay má mì mặc đồ thật xinh đẹp nha, có phải là muốn đi gặp chú Mặc không? Ninh Khê mặt đỏ phừng vội giải thích, không phải đâu nhé, là do nhà chú Mặc chỉ có mỗi bộ đồ ngủ này. Nói đến đây bỗng cô đẩy ra một suy nghĩ, không chừng là bộ đồ của Tô Y Hân lúc ngủ lại đây. Não cô bắt đầu hiện lên những cảnh đen tối mờ ám, nhưng lại bị cắt ngang. Ây ra, Mục Minh Khê, sao mày nghĩ ngợi nhiều thế để làm gì? Bộ đồ này là của ai thì liên quan gì tới mày chứ? Bỗng có tiếng gõ cửa cốc cốc. Tới đây. Ninh Khê vừa nói vừa tiến đến mở cửa, đợi lát nữa cởi bộ đồ này ra rồi đi ngủ sớm, sáng hôm sau sẽ lập tức. Kết. Chưa kịp nghĩ nhiều, Khải Ngao đã đứng trước cửa, trên tay cầm một quyển sách. Khải Ngao ngỡ ngàng, má ửng đỏ. Sao lại mặc như vậy mà ra ngoài chứ? Ninh Khê khó hiểu, anh mặc có chuyện gì vậy? Vừa trả lời Khải Ngao liền đưa mắt nhìn về phía khác. Tôi đem tới cho thằng bé cuốn sách đọc trước khi ngủ. Ninh Khê đón lấy quyển sách trên tay anh và nói cảm ơn. Sao anh biết thằng bé thích đọc Harry Potter vậy? Tay cô vừa đưa ra thì chiếc áo khoác bên ngoài đã trượt xuống. Khải Ngao ho khan để trấn tĩnh lại bản thân, anh dặn dò, sau này đừng ăn mặc thế này mà ra ngoài, tôi sẽ tức giận đó.
Nói rồi anh hoảng hốt bỏ đi mặt đỏ phừng phừng. Để lại Ninh Khê vẫn có dấu chấm hỏi trong đầu nhưng cũng sớm gạt đi. Cô bước vào phòng nói, chú Mặc mang sách tới cho con. Con có muốn đọc không? Vừa thấy quyển sách mắt cậu đã sáng rỡ bản gốc của Harry Potter. Đây chính là tập mà con đang muốn đọc. Nhận lấy quyển sách từ Ninh Khê, Huyên Huyên ngỏ ý, má mì mau nằm xuống đi để Cục Cưng kể cho má mì nghe. Được má mì thích nhất là nghe Cục Cưng. Vừa đặt lưng xuống không lâu Ninh Khê đã ngủ mất. Cậu bé nhẹ nhàng gắp sách lại lòng thầm nghĩ. Cuối cùng má mì cũng ngủ rồi. Huyên Huyên nhảy xuống giường bước ra khỏi phòng. Cậu bé vui vẻ bước từng bước. La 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 mình đi tìm chú Mặc. Lúc này Khải Ngao cũng đang đọc sách trong phòng. Cậu bé tò mò mở cửa bước vào. Huyên Huyên hỏi, chú Mặc, chú đọc sách có mệt không ạ? Khải Ngao dừng lại quay sang hỏi cậu. Ai bảo cháu vào đây? Tiểu Huyên nhanh nhão đáp. Vừa nãy chú Mặc đưa cháu của Harry Potter vào phòng chứa bí mật không phải chính là ngụ ý bảo cháu đi tìm sao? Ha ha, chỗ của chú không giống như trong chuyện có thể đi xuyên sang không gian khác. Khải Ngao yêu chiều nhìn cậu bé đang quấn lấy chân mình. Chú Mặc chú đưa tay cho cháu đi, cháu có bí mật này muốn nói cho chú. Bí mật gì? Khải Ngao tò mò hỏi. Tiểu Huyên nắm lấy tay chú Mặc lòng thầm nghĩ, he he cuối cùng cũng xem được tay chú Mặc rồi. Tập truyện đến đây kết thúc rồi, nếu thấy hay cho mình xin một like, một chia sẻ để mình có thêm động lực ra nhiều video nữa nhé. Nhớ bấm theo dõi để xem tiếp những tập tiếp theo. Chúc các bạn có một ngày tràn đầy năng lượng.